Ta tên là Giang Cẩm Thư. 1 tiếng trước, ta vẫn còn là một kẻ thức đêm cật lực chạy bản thảo, một tác giả viết truyện ma. Ta tên là Tô Sảng Nhi. 1 tiếng trước, ta vẫn còn đang quay video bới móc chửi bày cái vị tác giả tên Giang Cẩm Thư đó. Đầu óc đúng là chỉ toàn yêu đương mù, viết ra cái thứ gì thế này không biết. Bây giờ ta và tác giả oan gia của ta đã cùng xuyên không vào sách rồi. Điện thoại của ta đâu rồi? Điện thoại biến đi đâu mất rồi? Tài khoản 1 triệu người theo dõi của ta phải làm sao đây? Đây chẳng phải là cây đao của ta sao? Đây là sắp có kỳ ngộ sao? À, mông của ta. Hắn là người ta biết, hắn chính là nhân vật trong vở kịch ngắn chính ở trong đó, Thế tử Vệ Quốc Hầu, Vệ Uyên. Này, nam nhân bên lề đường chớ có tùy tiện nhặt về. Nhẹ thì hắn cưới ngươi rồi lấy oán báo ơn, nặng thì hại ngươi nhà tan cửa nát đấy. Hơn nữa nhìn cái mở đầu này xem, lại là ở trong ngôi miếu sơn thần hoang tàn này. Không phải kịch ngược thì cũng là chuyện ngược tâm rồi. Ngươi cứu hắn một mạng, hắn lấy ngươi về nhà, sẽ đày đọa ngươi đến chết. Không chỉ có hắn, mà còn có cả Bạch Nguyệt Quang của hắn, nốt ruồi Chu Sa của hắn, tỷ tỷ của hắn, mẫu thân của hắn, muội muội của hắn, rồi còn cả. Ta không tin. Nữ nhân việc gì phải làm khó nữ nhân chứ? Hơn nữa, cậu chưa xem bộ phim ngắn đó à? Nhặt thế tử về làm rể. Nhân vật Vệ Uyên trong đó đúng là một kẻ cùng chiều vợ vô đối luôn. Hơn nữa, anh ta lại còn giàu nữa chứ. Giàu á. Cậu đúng là dễ dãi thật đấy. Mấy bộ phim có độ hot dưới 50 triệu trên Hồng Quả, ta đều không thèm xem đâu. Phát hiện ký chủ có thể chất đặc biệt. Liên kết thành công. Nhiệm vụ tân thủ, xử lý Vệ Uyên. A. Cứu giúp. B. Bỏ mặc. C. Tiêu diệt. Vui lòng đưa ra lựa chọn. Chọn A. Nhặt được nam chỉ có lời chứ không lỗ, phải nhổ cỏ tận gốc, tiễn hắn bay màu luôn. Nhiệm vụ bị xung đột. Đang tính toán lại, tính tới tính lui cũng chẳng ra sao. Cái hệ thống này không chừng là hàng lỗi rồi. Chẳng lẽ là do song ký chủ hiếm gặp quá, nên làm cháy cả CPU của nó rồi. Đang tính toán lại, hành vi của ký chủ đã lệch khỏi ngưỡng giới hạn. Kệ thay ngươi có phải hàng lỗi hay không, ta cứ chọn C đấy. Không được xử anh ấy mà. Trong phim ngắn, anh ấy vì bị thương mà mất trí nhớ, sau đó mới gặp được nàng tiểu y nữ của mình. Hai người họ ngọt ngào cực kỳ luôn. Vệ Uyên đang ở ngay trong ngôi miếu hoang này. Bắt được hắn sẽ được thưởng 1000 lượng vàng đấy. Ta nhớ trong phim ngắn, đám truy binh đâu có tới nhanh thế này. Đáng lẽ sau khi thấy Vệ Uyên họ phải rút lui hết rồi chứ. Xông lên cho ta. Có gì mà phải sợ chứ, ta đây chính là cao thủ võ thuật đấy nhé. Hai đứa nha đầu danh con này, dám cả gan chứa chấp trọng phạm triều đình sao? Mấy vị quan gia, chúng ta chỉ là đi ngang qua thôi, chúng ta không hề quen biết hắn đâu. Muốn bắt người từ chỗ ta sao? Thế thì phải hỏi xem thanh đao của ta có đồng ý hay không đã. Khoan đã, lúc này nàng ta chẳng phải nên giao về để đổi lấy 1000 lượng hoàng kim sao? Phải hỏi xem thanh đao trong tay ta có đồng ý hay không đã. Cũng không cần phải hành đại lễ thế này đâu. Xông lên cho ta. Song sát. Đại ca, ả này gai góc lắm.
Còn ai nữa không? Ta muôn quá rồi. Chạy mau. Tỷ tỷ à? Tỷ lợi hại quá, cố lên. Gặp quỷ rồi. Đã chạy rồi sao? Thế này thì hèn nhát quá đi. Đúng là mô típ Sảng Văn không lừa ta mà. Bọn phản động đều là hổ giấy cả thôi. Tuyết rơi rồi kìa. Hình như hắn tỉnh rồi. Vừa giàu có lại còn ưa nhìn nữa. Đa tạ. Giang Cẩm Thư, ngươi đừng quên nhiệm vụ hệ thống đấy. Chúng ta đã chọn đáp án CE rồi. Xin hắn đi. Phải nhổ cỏ tận gốc. Chuyện giết người này, không chỉ thần thiếp không làm được mà ngay cả thái hậu như người cũng chẳng làm nổi đâu. Hơn nữa, lúc nãy người còn bảo ta đưa hắn chạy trốn mà. Làm người thì phải trước sau như một chứ. Với cả, có xiên hay không? Cũng quá đẫm máu rồi. Phía nền tảng cũng không cho qua kiểm. Nền tảng dựa vào cái gì mà không cho ta qua kiểm? Nếu hắn không phải là người tốt, thì ta sẽ tiễn hắn đi chầu tổ tiên ngay lập tức. Bà cố. Bà cố 18 tuổi sao? Đa tạ hai vị cô nương. Thực không giấu gì hai vị cô nương. Ba cô của tại hạ. Ây, đã qua đời từ lâu rồi. Ngươi mau khai báo cho rõ ràng trước đã. Ngươi rốt cuộc là ai thế hả? Tại sao ngươi lại ở đây? Vì sao lại bị người ta truy sát? Ta biết này. Hắn đang nắm giữ tội chứng của thái tử, nên mới bị phe cánh thái tử truy sát đó. Cái đầu mê trai kia, cấm có tranh trả lời. Vị cô nương này. Vị cô nương này nói không sai chút nào. Tại hạ chính là Vệ Uyên. Đa tạ nhị cô nương đã ra tay cứu giúp. Vệ công tử. Chuyện này, tụi ta đã tốn bao công sức mới cứu được ngươi. Ngươi không định báo đáp một chút sao? Phải vòi một vố trước đã, rồi sau đó mới xử hắn. Lẽ đương nhiên rồi. Hai vị cô nương cầm lấy miếng ngọc bội. Có thể đến Cẩm Vân Hiên ở trong để đổi lấy 1000 lượng bạc, coi như là chút lễ tạ ơn của tại hạ. Ta không cần ngọc bội. Tại sao lại không cần chứ? Không lấy ngọc bội, chẳng lẽ muội muốn đợi hắn lấy thân đền đáp sao? Miếng ngọc bội này là một thứ phiền phức, ai cầm nó thì sẽ bị truy sát theo. Vệ công tử, lúc nãy ngươi cũng nghe thấy rồi đấy, mạng của ngươi đáng giá đến 1000 lượng vàng. Ngươi không thể vì muốn bớt chút tiền thưởng mà tự hạ thấp giá trị bản thân, biến vàng thành bạc như thế chứ. Như vậy thật không hay chút nào đâu. Thực không giấu gì cô nương. Với cảnh ngộ của tại hạ lúc này, nhị vị cũng đã thấy rõ cả rồi. Cô đừng buồn. Phải tin rằng, chỉ cần ngươi chịu suy nghĩ, mọi chuyện chắc chắn sẽ còn tồi tệ hơn những gì ngươi nghĩ. Lời cô nương nói, tại hạ nghe có phần chưa được hiểu rõ, nhưng xin nhị vị cô nương cứ yên lòng. Nhị vị cùng tại hạ ở nơi hoang vu hẻo lánh này, khó tránh tổn hại đến danh tiết tại hạ. Vốn là thế tử của Vệ Quốc hầu, đợi khi ta trở về phủ, nhất định sẽ bẩm báo với cha mẹ, nạp nhị vị vào phủ. Giang Cẩm Thư, nghe thấy chưa hả? Hắn không phải muốn cưới cô, mà là muốn nạp cả hai chúng ta làm thiếp. Cô là người viết thoại bản, có biết chữ nạp viết thế nào không? Bình tĩnh lại trước đã. Biết đâu, đây chỉ là cách nói chuyện của người xưa thôi, thói quen cái nỗi gì. Hắn rõ ràng là thấy hai nữ tử chúng ta dễ bề bắt nạt, hai nữ tử lai lịch bất minh, nhặt về làm thiếp, lại chẳng cần phải chịu trách nhiệm. Tiếng bàn tính hắn gõ vang xa vạn dặm. Ta ở bên này cũng nghe thấy rõ. Ta cho ngươi nạp này, ta cho ngươi 5 thê 7 thiếp này, cho ngươi lấy oán báo ân này.
Cô đánh hắn như tử luôn rồi kìa. Thế này thì hay rồi, làm sao chúng ta tìm chỗ dựa được nữa đây? Không phải ta đánh, là cây gậy tự đánh đấy chứ. Với lại, hắn nằm im thế kia chẳng phải tốt làm sao? Bằng không ngươi cứ đợi cốt truyện tiếp diễn đi, chẳng phải đều sẽ biến thành ra đấu hết sao? Ta đây, một tác giả truyện ra đấu đã viết đến 3 triệu chữ, lại còn biết sợ ra đấu sao? Chỉ dựa vào nữ chính mê muội vì tình của ngươi, cùng dăm ba cái chiêu trò đủ kiểu của đám trà xanh kia, chẳng phải đều do một tay ta viết ra sao? Nhiệm vụ tân thủ trực tiếp ban bố. Cứu giúp, bản hệ thống không thể nhận diện, cốt truyện hiện tại là ngọt sủng hay ngược tâm. Khuyên ký chủ tự mình thương lượng. Hoàn thành nhiệm vụ, phần thưởng là 1 vạn lượng vàng. 1 vạn lượng vàng. 1.000 một gam. Nhiều tiền quá đi mất. Tô Sảng Nhi, ngươi có nghe thấy không? Chỉ cần cứu giúp là có 1 vạn lượng vàng đó. Nhưng giờ hắn ngoẻo mất rồi còn đâu. Toang rồi. Sao lại thế được chứ? Lúc nãy vừa đưa 2 người tới đây, hắn vẫn còn nói chuyện mà. Ta cũng đâu có biết chứ. Là đám thích khách vừa rồi. Quả thực hung hãn quá. 2 người bọn ta thực sự không bảo vệ nổi hắn nữa. Ngươi còn nói tất cả đều tại ngươi. Có phần thưởng sao không nói sớm chứ? Lại còn bắt bọn ta chọn mấy cái đáp án A, B, C, D rách nát đó. Vàng của ta ơi! Trả lại cho ta, mau trả lại đây. Mất hết rồi. Tất cả mất sạch rồi. Trình Dạ. Người này ngươi cũng quen biết sao? Trong kịch bản gốc ám vệ của vệ phủ, kẻ cùng võ nghệ, lại vậy thì chỉ đánh thế thôi. 2 người chuẩn bị đi. Ta đưa 2 người quay về. Ta không đi, Vệ Uyên sẽ không chết đâu. Ta phải đợi huynh ấy tỉnh lại. Vở kịch xuyên không bất chấp sinh tử, chưa đoạt được hoàng kim, quyết không trở về. Ta cũng không trở về. Ta quyết tâm hoàn thành nhiệm vụ. 2 vị tỷ tỷ, phải chăng đã gặp chuyện gì khó khăn? Vừa nãy ở ngoài cửa miếu nghe thấy 2 người đang khóc thương Lang Quân. Vừa nãy ở ngoài cửa miếu nghe thấy 2 người đang khóc thương Lang Quân. Lang Quân ơi, 1 vạn ơi. Nhỡ đâu chẳng có mệnh hệ gì. Thiếp biết sống làm sao đây? Tỷ diễn đạt thật đấy. Thế này mà còn phải diễn sao? Ai mà đánh mất 1 vạn lượng hoàng kim mà chẳng khóc đến đứt ruột đứt gan cơ chứ? Thế tử, thế tử. Thế tử. Thế tử, thế tử. Thế tử, sao người lại thành ra nông nỗi này? Vẫn còn thở. Chưa nghèo đâu ạ, tốt quá rồi. Công tử vừa rồi bị một đám người xấu truy sát, đuổi tới tận dưới vách núi rồi còn bị chúng bồi thêm vài nhát. Đống đá đó cứ thế nện xuống bôm bốp luôn ấy. Đám người xấu đó còn nói, hôm nay không phải ngươi chết thì cũng là ngươi vong. Xem ra số hắn kiểu gì cũng phải chết cả. Ta đến rồi. Bọn chúng đánh tổng cộng 18 phát. Chúng ta tốn bao nhiêu công mới cứu được huynh ấy đưa tới ngôi miếu hoàng này. Không ngờ đám người xấu đó vẫn đuổi theo tới tận đây. Chung quy vẫn là do ta tới muộn rồi. Hai vị cô nương đây là... Lang Quân ơi, chàng cứ hôn mê bất tỉnh mãi. Thiếp đến một danh phận cũng chẳng có. Thật ra ta biểu tỷ của ta. Tỷ ấy là của vệ công tử Hồng Nhan Chi Kỷ. Ồ, đã là hai vị cô nương cứu thế tử. Đã như vậy thì hãy theo ta về phủ đi. Vết thương của thế tử không thể chậm trễ. Nhớ kỹ vai diễn của mình đấy. Yếu đuối, si tình, ân nhân cứu mạng. Cơ hội luôn dành cho người có chuẩn bị. Không
Không có cơ hội thì đừng chuẩn bị linh tinh. Dù sao ta cũng chỉ phụ trách trợn mắt xem và nói thật. Sách nói giả vờ giả vịt một thời gian, vinh hoa phú quý cả đời. Tên thị vệ này trông không dễ lừa đâu. Đừng sợ, cứ theo kịch bản mà làm. Chính là cái gọi là 3 người cùng đi. Ắt phải có 3 người. Đợi đến khi tới hầu phủ, ngươi cứ xem ta tùy cơ ứng biến đi. Vệ quốc hầu phủ, Trung Quốc bảo vệ quốc hầu phủ. Đi thông báo cho phu nhân. Ta đã cho người báo với phu nhân rồi, xin hai vị đợi cho một lát. Lỗ hổng an ninh của cái hầu phủ này trông y như cái dây lọc vậy. Ta vừa đi thám thính một vòng, ít nhất vẫn còn 8 điểm có thể đột nhập vào. Bây giờ đang ở chế độ yếu đuối đấy. Chính các ngươi đã cứu thế tử sao? Dạ phải. Bà Di Nương này trông hiền từ phúc hậu thật đấy. Có điều Di Nương trong chuyện ngược, dù trông có tốt đến mấy cũng là kẻ đồng lõa. Ngẩng đầu lên. Dân nữ Giang Cẩm Thư, bái kiến phu nhân. Tô Sảng Nhi. Nghe nói hai vị cô nương đã cứu Uyên biểu ca. Chỉ là cách ăn mặc này của hai vị trông chẳng giống thôn cô bình thường chút nào. Thôn cô? Ai bảo với ngươi chúng ta là thôn cô chứ? Là muội nghe biểu ca của muội nói sao? Muội đừng có nghe ba cái lời nói thật vớ vẩn đó. Chúng ta vốn là nữ nhi nhà đọc sách đàng hoàng đấy nhé. Phu nhân. Thái tử nghe tin hôm nay hầu phủ vừa tiếp đón hai nữ tử lai lịch bất minh. Việc này liên quan đến sự an nguy của thế tử, điện hạ vô cùng quan tâm. Đa tạ thái tử điện hạ đã bận lòng. Hai vị cô nương này là ân nhân cứu mạng của Uyên Nhi. Lão thân đã điều tra rõ ràng rồi. Phu nhân thiện lương, nhưng nói suông không có bằng chứng. Theo luật pháp đại lương ta, phàm là kẻ lai lịch bất minh vào ở trong phủ huân quý, đều phải giao cho Đông Cung vệ xuất đưa đi điều tra nghiêm ngặt, để phòng gian tế trà trộn. Tới rồi, kẻ tra xét hộ tịch tới rồi kìa. Đông Cung vệ xuất. Nghe cứ như tiêu cục bảo an ấy nhỉ. Xin phu nhân hãy tạo thuận lợi, để hạ quan dẫn người đi. Sau khi điều tra rõ ràng không có gì sai sót, tự khắc sẽ đưa người trở về. Nếu lão thân nói không thì sao? Vậy hạ quan đành theo lệ mà làm. Thật là náo nhiệt quá. Lý Thục Quan, ngươi định ở trong phủ của lão ca ca ta mà hành sự theo điều luật nào thế? Miễn lễ. Tẩu tẩu, hôm nay đệ bãi chiều sớm, tiện đường ghé qua xem Uyên Nhi thế nào. Thị vệ cầm đao đứng ở nội trạch thế này, là đang tra án hay là tịch thu gia sản đây? Thị lang hiểu lầm rồi, hạ quan chỉ là phụng mệnh thái tử. Mệnh của thái tử sao? Luật pháp đại lương quyển thứ 3 điều thứ 7, phàm là việc tra xét người của quân hầu phủ, đều phải do hình bộ và phủ kinh Triệu Đồng giám sát thi hành. Đông Cung vệ xuất không có quyền tự ý bắt người. Hạ quan chỉ là hỏi han trước mà thôi. Hỏi han sao? Cầm đao kiếm để hỏi han sao? Lý đại nhân, đi cùng ta tới hình bộ một chuyến đi. Chúng ta cứ theo đúng quy trình mà làm. Chờ đến khi công văn của hình bộ ban xuống, ngươi muốn tra hỏi ai thì tra hỏi. Không dám làm phiền thị lang đại nhân, không dám. Vừa hay, ta cũng muốn hỏi Đông Cung vệ xuất một chút. Cớ sao bàn tay lại dám vươn cả vào quân hầu phủ thế này? Hạ quan xin phép cáo lui trước. Đa tạ Vương thị lang đã giải vây giúp. Tẩu tử khách khí quá. Hai vị này chính là hai vị cô nương đã cứu Uyên Nhi phải không? Dân nữ Giang Cẩm Thư, Tô Sảng Nhi, quả là gan dạ.
Tẩu tử, Uyên Nhi sao rồi? Thái y đã trần trị, nói là trong đầu Uyên Nhi vẫn còn máu tụ chưa tan, đã đưa tới Thanh Phong viện để tĩnh dưỡng rồi, vẫn cần thêm thời gian để hồi phục. Ta đã phái người tới Bắc Cảnh tìm kiếm danh y rồi. Chuyện vừa rồi, thái tử chắc chắn sẽ không bỏ qua đâu. Lão thân hiểu rõ. Hai vị cô nương dạo gần đây tốt nhất đừng rời khỏi phủ. Nếu có việc gì gấp, có thể phái người tới hình bộ tìm ta. Vâng. Cáo từ. Hai vị cô nương này, cứ sắp xếp cho họ ở gian đông xương phòng của phòng chính đi. Ta thấy vị Vương thị lang lúc nãy đến thật là đúng lúc quá mức trùng hợp rồi, chẳng khéo chút nào. Vương thị lang chính là nghĩa phụ của ta. Ngươi bị điên à? Sao ngươi lại ở đây? Ngươi vào đây từ lúc nào thế? Ngươi vào bằng cách nào vậy? Ta leo qua cửa sổ kia vào. Đêm hôm khuya khoắt thế này tới đây làm gì chứ? Sáng sớm nay có bồ câu đưa thư gửi cho nghĩa phụ của ta, nói với ông ấy rằng Đông cung có thể sẽ đến gây rắc rối. Nghĩa phụ của ngươi chỉ là một quan tam phẩm, dám vỗ mặt thái tử như thế, không sợ bị ông ta trù dập sao? Không làm gì được đâu. Tại sao? Không lẽ là vì lòng dạ thái tử rộng lượng bao dung sao? Nghĩa phụ thuộc phe của đại hoàng tử. Thái tử mà động vào ông ấy thì chẳng khác nào chọc vào tổ ong vò vẽ. Hơn nữa, trong tay thế tử đang nắm giữ nhược điểm chí mạng của thái tử. Giúp các ngươi, chẳng khác nào phóng hỏa đốt sau lưng thái tử. Vậy thái tử lấy cớ gì mà nhắm vào chúng ta chứ? Ta nẫng tay trên, cướp mất con mồi của hắn chắc. Cái đó, trong tay thế tử đang giữ chứng cứ thái tử lén lút buôn bán binh khí. Hơn nữa vụ ám sát lần này rất có thể là do một tay thái tử sắp đặt. Các ngươi đã giúp thế tử, hắn đương nhiên sẽ coi các người là cái gai trong mắt rồi. Tên cẩu thái tử này đúng là muốn lấy mạng hai chúng ta mà. Giang Cẩm Thư đã nói với ngươi từ sớm rồi, nam nhân lai lịch bất minh bên lề đường thì tuyệt đối đừng nhặt. Thế tử điện hạ nghĩa khí ngất trời, trí tựa vàng 10. So với những gã nam nhân bạc tình bạc nghĩa ngoài kia, quả là một trời một vực. Vậy còn tên Lý Đức này, sau này hắn sẽ không tìm ta gây khó dễ nữa chứ? Trước mắt chắc là không đâu. Hôm nay nghĩa phụ đã công khai gạt phăng thể diện của hắn trước mặt mọi người. Nếu hắn còn dám tìm tới thì chính là tát thẳng vào mặt hình bộ. Nhưng tên thái tử này là kẻ lòng lang dạ thú, lại cực kỳ trọng thể diện. Chuyện rắc rối ngày hôm nay, hắn nhất định sẽ lại tìm tới các người. Trình cô nương, cô có cách nào có được một bản danh sách các nhân vật cốt cán thuộc vây cánh của thái tử không? Hoặc là biết gần đây thái tử đang mưu tính chuyện gì? Danh sách thì có thể, nhưng hành tung của thái tử rất khó dò la. Không cần dò la đâu, chỉ cần để mắt xem tiếp theo thái tử định làm gì là được. Hắn nhất định sẽ lại dùng mấy thủ đoạn đê hèn. Ví như tìm người hủy hoại thanh danh của ta, hạ độc hoặc hãm hại, hay là thuê người tạo ra một vài vụ tai nạn ngoài ý muốn. Đúng là bộ ba chiêu trò quen thuộc của kẻ gian ác ô. Ta nhất định sẽ phái thêm người canh gác cẩn thận trong phủ và xung quanh. Còn nữa, cô có thể nhờ Vương thị lang giúp chúng ta một việc nữa được không? Chuyện gì? Trên binh khí của đám sát thủ ở Miếu Sơn Thần, liệu có ký hiệu đặc biệt nào không? Nếu quả thực là do người của thái tử phái tới, chúng ta có lẽ có thể lần theo dấu vết để tìm ra kẻ đứng sau. Được. Kìa, cửa ở đằng kia kìa. Ui da. Đúng là tên cuồng võ. Hừ, đồ ngớ ngẩn. Đúng là đồ đại ngốc. Cô nghĩ xem khi nào thái tử mới ra tay. Trong vòng 3 ngày, hôm nay hắn đã bị bẽ mặt, chắc chắn sẽ muốn nhanh chóng lấy lại thể diện. Vậy hắn sẽ dùng cách nào chứ? Tung tin đồn nhảm là ít tốn công sức nhất mà lại có hiệu quả nhanh nhất. Hơn nữa, Thẩm Nguyệt như kia chính là kẻ phản diện. Trên đầu cô ta đâu có viết chữ, sao ngươi biết cô ta là kẻ phản diện chứ? Nhưng cô ta lại cười cái kiểu như là
Ta biết hôm nay ngươi gặp xui xẻo rồi. Đúng là nụ cười kiểu đó đấy. Nhắc nhở hàng ngày, hành vi hôm nay của ký chủ dẫn đến độ lệch cốt truyện tăng 5%. Tổng độ lệch hiện tại 41%. Cảnh báo, độ lệch vượt quá 50%. Có thể kích hoạt cơ chế hiệu chỉnh thế giới. Đang tính toán, cơ chế hiệu chỉnh thế giới là gì? Thiếu dữ liệu. Khuyên ký chủ đừng nên thử nghiệm. Nói cũng như không. Đi ngủ thôi. Dưỡng sức cho tốt để chờ thái tử ra chiêu. Ngươi bình tĩnh thật đấy. Tất nhiên rồi. Ta đây đã kích hoạt thể chất cá chép may mắn rồi mà. Hơn nữa, đời người ngoại trừ vàng bạc ra, thì còn có gì quan trọng hơn vận may chứ? 7 phần nhờ nỗ lực, 93 phần nhờ vận may. Các muội nghe nói gì chưa? Trương má ở Tây Viện bảo, Giang cô nương kia hình như không phải người đại lương chúng ta đâu. Suýt lời này không được nói bừa đâu đấy. Trương má nói, bà ấy có người họ hàng xa ở biên cương. Bảo là giọng điệu của Giang cô nương có chút giống người phương Bắc. Thật sao? Biểu tỷ của ta hầu hạ trong phòng Thẩm tiểu thư, nghe nói chuyện ở thần miếu hôm đó, có nhiều điểm kỳ lạ lắm. Kỳ lạ thế nào cơ? Hai nữ tử yếu đuối làm sao lại khéo đến thế? Cứu được thế tử, lại còn đánh đuổi được cả truy binh. Biểu tỷ nói, chưa biết chừng đây là khổ nhục kế. Mau im miệng đi, để mama nghe thấy. Bà ấy lột da người đấy. Kìa, nói cái gì thế? Nói ra ta nghe thử xem. Đã truyền đi hết chưa? Truyền rồi ạ, theo đúng lời tiểu thư dặn. Bắt đầu truyền từ nhà bếp và phòng giặt giũ đi. Ai nấy đều đang sầm xì bàn tán. Hoa cũng nghe thấy rồi. Chuyện gì qua tai thì ta chắc chắn sẽ truyền đi khắp nơi. Bàn tán là tốt. 1 truyền 10, 10 truyền trăm. Biểu ca đang hôn mê bất tỉnh, trong phủ lại cho ở lại những nữ tử la lịch bất minh, bất kỳ ai cũng sẽ sinh lòng ngờ vực thôi. Tiểu thư, ngộ nhỡ phu nhân tra xét, tra cái gì chứ miệng là của người ta, chẳng lẽ còn khâu lại được sao? Đi châm thêm dầu vào lửa đi. Cứ đồn rằng trên cổ tay Giang thị có hình xăm, đó chính là ký hiệu của tế tác Bắc địch. Nhưng trên tay Giang cô nương làm gì có hình xăm nào đâu ạ? Có ai lại rảnh rỗi bén tay áo của một cô nương lên xem? Chỉ cần có người bảo đã thấy, thì tức là đã thấy. Tỷ có biết vừa rồi muội nghe thấy gì ở nhà bếp không? Muội nghe thấy Trương Thúy Hoa đang nói xấu sau lưng tỷ đấy, nói ta là tế tác Bắc địch à? Tin đồn lại thăng cấp rồi kìa. Thị ta bảo tỷ, trên tay có hình xăm, chính là ký hiệu của tế tác. Tin đồn này thơ dệt thiếu chuyên nghiệp quá đi. Tế tác Bắc địch, làm sao có thể chủ động, lại còn xăm cả hình lên cổ tay sao? 89 phần 10 là do Thẩm Nguyệt Như kia làm rồi. Thải Nhi này vốn là người của cô ta rốt cuộc muốn làm gì chứ? Ép chúng ta phải tự chứng minh trong sạch sao? Hay là muốn phu nhân đuổi chúng ta đi? Có lẽ là cả hai đấy. Có người nói xấu cô rồi kìa, nhiệm vụ này e là cô không hoàn thành nổi mất. Cái hệ thống nhà ngươi bớt nói mấy lời nhảm nhí này đi, hai chúng ta mà không hoàn thành được thì đều là tại ngươi cả đấy. Coi chừng ta xử đẹp ngươi đấy nhé. Cứ chờ xem ta binh đến tướng chặn, nước đến đất ngăn ra sao. Ngươi có tính toán gì chưa? Mặc kệ thôi. Tại sao chứ? Những ai hay xuyên không đều biết rõ. Nếu thành công phải dựa vào nỗ lực sau này, thì hôm nay và ngày mai cứ nghỉ ngơi trước đã. Phu nhân, lời ra tiếng vào trong ngoài phủ ngày càng khó nghe rồi ạ. Bọn họ nói những gì? Họ đồn Giang cô nương là tế tác Bắc địch, trên tay còn có hình xăm nữa. Nô tỳ đã lén quan sát, trên cổ tay Giang cô nương vô cùng sạch sẽ. Hơn nữa theo nô tỳ thấy, Giang cô nương đối với thế tử vô cùng sâu đậm. Không chỉ thường xuyên đến thăm thế tử, mà còn tự tay chăm sóc, túc trực bên cạnh, lại còn hay nhìn thế tử mà rơi lệ. Dáng vẻ đau lòng đó, không giống như đang giả vờ. Mấy lời đồn nhảm đó từ đâu ra? Nguồn cơn thì có vài nơi, nhưng một trong số đó là truyền ra từ viện của Thẩm tiểu thư. Mợ ơi, Giang Cẩm Thư kia hoàn toàn không phải là ngoại thất của biểu ca, chẳng phải hồng nhan chi kỷ gì sất. Đứa trẻ này sao lại cứ oang oang cái miệng lên thế? Mợ ơi, những lời con nói đều là thật cả. Bọn họ chắc chắn là thấy biểu ca ăn vận sang trọng, nảy sinh ý đồ muốn trèo cao, cho nên mới bày ra khổ nhục kế này. Nguyệt Như,
Mợ biết con trước giờ vốn dĩ rất hiểu chuyện. Biểu ca của con hiện vẫn chưa tỉnh lại, cậu của con lại đang ở biên ải chưa về. Con chớ có đặt tâm tư sai chỗ. Hai con hồ ly tinh kia vừa mới đến, mợ đã không còn tin tưởng con nữa rồi. Phu nhân, binh khí của đám sát thủ ở miếu Sơn Thần, Vương Thị Lang điều tra thế nào rồi? Sáng sớm nay vừa mới có tin báo về, đã phát hiện ký hiệu này trên binh khí. Đây chính là đồ đằng của bộ tộc Hắc Lang vùng Bắc Cảnh. Bộ tộc Hắc Lang và Bắc Địch xưa nay vốn là thế thù. Năm ngoái thế tử đã dẫn quân đánh tan bọn chúng. Tàn dư của chúng vẫn đang lẩn khuất ở Bắc Cảnh. Sát thủ hóa ra lại là người của bộ tộc Hắc Lang, không phải thái tử sao? Chứng cứ hiện tại chỉ ra là như vậy. Bọn chúng đến để báo thù, mục tiêu chính là thế tử. Hơn nữa, hộ tịch của Giang cô nương và Tô cô nương cho thấy quê quán của họ ở Giang Nam. Giang Nam cách Bắc Địch đến vạn dặm cơ mà. Cứ để đồ lại cho ta trước đã, để ta xem kỹ lại xem sao. Ngươi đi lo hai việc này đi, xin phu nhân cứ dặn dò. Rõ. Trên cổ tay Giang cô nương có hình xăm, ngươi đã tự mắt trông thấy rồi sao? Nô tỳ nghe người khác nói lại thôi ạ. Nghe ai nói? Nô tỳ không nhớ rõ nữa, không nhớ rõ mà cũng dám nói bừa sao? Còn nữa, ngươi nói Giang cô nương là người Bắc Địch. Ma thà ạ, lão nô cũng chỉ nghe người ta ngồi lê đôi mách mà thôi. Di nương, phu nhân sai nô tỳ đến truyền lời, nói đi. Hung thủ ám sát thế tử ở miếu Sơn Thần đã tra rõ rồi, chính là tàn dư của tộc Hắc Lang phương Bắc. Tộc Hắc Lang và Bắc Địch vốn là tử địch. Hơn nữa, tổ tịch của Giang cô nương là ở Giang Nam. Sau này, trước khi có kẻ muốn tung tin đồn nhảm, tốt nhất nên động não một chút. Hầu phủ nuôi các ngươi là để làm việc, chứ không phải để các ngươi gieo rắc thị phi. Từ hôm nay trở đi, nếu còn nghe thấy nửa lời đồn đại nào truyền ra ngoài, sẽ lập tức đem bán đi. Thải Nhi, Trương Thị, mỗi người phạt đánh 20 đại bản, phạt bổng lộc 3 tháng. Phu nhân tha mạng. Giang tiểu thư, dân nữ có mặt. Đã để cô phải chịu ủy khuất rồi. Phu nhân minh sát thu hào, dân nữ không cảm thấy ủy khuất ạ. Lui ra hết đi. Tiểu thư, nô tỳ đau quá. Câm miệng, có 20 đại bản với vài cái tát mà cũng không chịu nổi, đúng là đồ vô dụng. Trình cô nương cầm dao nói, đám sát thủ kia là người của tộc Hắc Lang, còn nói Giang cô nương tổ tịch ở Giang Nam. Hai, ta biết rồi. Hai người bọn họ rốt cuộc đã gặp phải vận cướp chó gì thế không? Tiểu Tiên xin đừng tiếp tục nữa. Phu nhân đều đang che chở cho họ mà, cứu mẫu là bị bọn họ che mắt rồi. Ta mới không tin biểu ca lại là cái gì mà hồng nhan chi kỷ của bọn họ. Hơn nữa ta còn nghe bọn họ nói, bọn họ tới đây là vì số vàng treo thưởng. Không đúng, là số vàng của biểu ca mới đúng. Tần phu nhân kia ra tay tàn nhẫn thật đấy. 20 đại bản với 100 cái tát, đánh cho nha hoàn bà tử kia, e là nửa tháng cũng không lết nổi xuống giường. Đúng là giết gà dọa khỉ. Có điều gì chứ? Tin tức này đến thật là đúng lúc. Trình Dạ sáng nay mới nói muốn điều tra, chiều nay đã có kết quả rồi. Ý của ngươi là có kẻ cố tình dâng chứng cứ cho chúng ta sao? Vương Thị Lang là hình bộ Thị Lang, muốn tra lai lịch của mấy thứ binh khí này chắc không khó. Đây chính là vận may của chúng ta. Vận may gõ cửa. Chúc ngươi vận may đến gõ cửa nhà. Hào quang nhân vật chính chiếu rọi khắp nhân gian rồi. Ta đoán ngày mai thái tử sẽ ra chiếu thôi. Hắn ta chắc sẽ trực tiếp động thủ. Tin đồn thất bại, bước tiếp theo hắn sẽ phải ra tay thật sự. Vậy ta cược hắn sẽ thăm dò trước, ví dụ như mua chuộc hoặc đe dọa. Ngươi muốn cược cái gì? Một bữa lẩu? Không đúng, thời này làm gì có lẩu chứ. Vậy thì dê nướng nguyên con đi. Thành giao.
Biết thế ban đêm không thèm ăn bát băng lạc kia rồi. Á! Ai thế hả, nửa đêm nửa hôm, ngươi bị điên à? Á! Á! Nút thắt dây thừng này phải sửa lại thôi. Lũ chó hoang cứ thoát ra suốt. Này! Thả ta xuống, bắt trộm có trộm, thả ta xuống mau. Nói ai phái người đến? Muốn giết cứ giết, đừng có nói nhảm. Không có ký hiệu gì cả. Binh khí cũng rất tầm thường. Nhưng thân thủ và bộ pháp của hắn rõ ràng là người luyện võ. Phần thân dưới của hắn có vết thương. Hôm nay ta vừa vặn đánh trúng chỗ đó. Làm sao muội biết dưới thân hắn có vết thương chứ? Hình như muội đoán mò thôi. Coi như ta xui xẻo, muốn giết thì cứ giết nhanh đi, nhốt hắn lại vào nhà củi. Ngày mai giải lên quan phủ. Tần phu nhân, đại hỉ. Tin vui lớn trời ban ấy, sao lại nói lời này? Tên tặc nhân bắt được đêm qua, hôm nay hạ quan tới xem, ngài đoán xem hắn là ai? Lão Phùng, đừng úp mở nữa. Là Nhất Trận Phong sao? Chính là tên giang hồ đại đạo bị hình bộ treo thưởng truy nã suốt 3 năm qua đấy. Kẻ này từng cướp hoàng cương, sát hại hơn 10 quan binh. Chỉ riêng tiền thưởng thôi đã lên tới 600 lượng bạc rồi. Tốt lắm, sáng mai thượng triều, bản quan sẽ dâng tấu lên triều đình. Ta muốn thay mặt hai vị cô nương thỉnh cầu thánh thượng ban thưởng thêm. Ôi, đó đều là nhờ hộ vệ hầu phủ đắc lực. Muội chẳng qua chỉ là gặp may mà thôi. 600 lượng còn chẳng đủ để mua nổi một tòa viện nhỏ ở kinh thành. Hả? Ta đã điều tra rõ ràng rồi, Nhất Trận Phong đúng thật là do thái tử thuê. Thái tử thông qua trung gian ra giá 1000 lượng để lấy mạng của huynh. Mạng hai chúng ta chỉ đáng giá 1000 lượng thôi sao? Điểm mấu chốt là cái đó sao? Nhưng mà Nhất Trận Phong quả thực không biết cố chủ là ai. Hơn nữa kẻ trung gian kia cũng đã cao, thế thì hắn vẫn không có chứng cứ. Có chứng cứ mới là lạ đấy. Thái tử há lại ngu xuẩn đến mức tự mình đi liên lạc với sát thủ? À đúng rồi, lúc nãy khi phủ thượng bắt giữ Nhất Trận Phong, sao không thấy Giang tỷ tỷ đâu nhỉ? À, muội đi chăm sóc Vệ Uyên rồi. Ta chỉ e là có một đám ác tặc khác muốn gây bất lợi cho hắn. Có điều, ta lại phát hiện tay của thế tử cử động rồi. Hả? Ồ, mấy đứa nhỏ này đúng là một lũ đáng yêu. Điện hạ bớt giận. Nhất Trận Phong sẩy tay hoàn toàn là ngoài ý muốn. Ngoài ý muốn. Một tên đại tặc bị truy nã nhiều năm vẫn chưa xa lưới, lại đạp trúng bẫy dây. Kẻ bắt hắn lại là Kinh Triệu Doãn. Ngươi lại nói với ta đó là ngoài ý muốn sao? Quả thực có điểm kỳ lạ. Hai nữ nhân kia chắc chắn có vấn đề, tuyệt đối có vấn đề. Vậy tiếp theo chúng ta phải làm sao? Đi tìm Lý Đức. Mà ngươi đừng nói thế chứ, 600 lượng và 1 vạn lượng này vẫn có sự khác biệt rất lớn. Ngươi nói xem, chiêu tiếp theo của thái tử sẽ là gì? Tin đồn bị dập tắt rồi, ám sát cũng thất bại. Bước tiếp theo liệu hắn có mua chuộc? Mua chuộc hai ta không?
hoặc giả là mua chuộc những người xung quanh chúng ta, chẳng hạn như hứa hẹn trọng kim để ta rời khỏi hầu phủ, hay là muốn chúng ta làm việc cho hắn. Ngươi nghĩ nhiều rồi. Thái tử mua chuộc hai ta làm gì chứ? Việc hắn cần làm nhất lúc này phải là nhanh chóng trừ khử tên Vệ Uyên kia mới đúng. Dù sao thì chứng cứ phạm tội cũng đang nằm trong tay Vệ Uyên mà. Nhưng thái tử bây giờ lại nghĩ chứng cứ đang nằm trong tay chúng ta, hơn nữa kẻ phản diện trong phim ngắn thường đều rất ngu ngốc. Hãy tin ta, một tác giả kỳ cựu đi. Hắn nghĩ ta sẽ đồng ý với ngươi. Ngươi nghĩ hắn có nghĩ là chúng ta sẽ đồng ý không? Vụ cá cược vẫn còn hiệu lực chứ, nhất định phải có. Dê nướng nguyên con. Vậy ta cược 3 ngày. Sẽ có người đến tìm chúng ta bàn chuyện làm ăn. Ta cược 5 ngày. Tới đây, uống hớp nước đi, muốn giết cứ giết, đừng có giả nhân giả nghĩa. Ngươi còn ngang tàng cái gì? Bại tướng dưới tay ta mà thôi. Phải, giờ ta chỉ là một kẻ bỏ đi rồi. Tùy các ngươi muốn làm gì thì làm. Chẳng phải ngươi vẫn chưa phế hẳn đó sao? Ngươi vẫn còn mặt mũi sống ở đây cơ mà. Chúng ta không có ý định giết ngươi. Ngày mai sẽ giải ngươi đến đại lao hình bộ. Đều như nhau cả thôi, không giống nhau. Người của thái tử một khi đã vào đại lao hình bộ thì sống không quá 3 ngày đâu. Ngươi đừng có giả vờ tỏ ra có khí cốt như thế, chẳng giống nam tử Hán chút nào, là một kẻ chuyên đi cướp bóc. Ngươi nên hiểu rõ, đã làm việc xấu thì da mặt phải đủ dày. Có như vậy lúc bị đánh mới không thấy đau đến thế. Nếu ngươi chịu đứng ra làm chứng, vạch mặt kẻ trung gian, may ra còn giữ được một con đường sống. Ta không biết gì hết. Tiếc thật đấy. Khoan đã. Hộ khẩu tay phải của kẻ trung gian có một nốt ruồi đen. Giọng nói của hắn mang âm hưởng vùng U Châu. Ta chỉ có thể nói bấy nhiêu thôi. Thế là đủ rồi. Này, mau thả ta xuống. Các ngươi mau thả ta xuống đi. Ngươi tra hỏi được gì rồi? Hắn nói kẻ trung gian có nốt ruồi đen ở tay phải. Trinh nói thế là đủ rồi. Nhưng ta thấy lần tới, thái tử sẽ càng cẩn thận hơn. Ta lại thấy hắn sẽ càng điên cuồng hơn. Hôm nay ta nhận được tin. Hẹn ngày mai gặp mặt ở trà lâu. Ý trời muốn kẻ nào diệt vong, ắt phải khiến kẻ đó điên cuồng trước. Xem ra lần này thắng lợi đã ở ngay trước mắt chúng ta rồi. Phải, chúng ta nhất định không thể trở về tay trắng được. Hay là bây giờ ta đưa hai người về nhé? Dựa vào cái gì mà Vệ Uyên vẫn chưa chết chứ? Cô nương, mời. Giả lão bản đã đợi cô nương từ lâu rồi. Giang cô nương, mời. Hân hạnh được gặp Giang cô nương. Tại hạ họ Giả, chuyên buôn bán dược liệu. Giả lão bản khách sáo rồi. Một chút quà gặp mặt, gọi là tấm lòng thành kính. Giả lão bản, đây là có ý gì? Cô nương chắc hẳn là người thông minh. Tình hình hầu phủ hiện nay thế nào, cô nương còn rõ hơn cả ta. Thế tử thì hôn mê bất tỉnh, thái tử điện hạ lại chẳng mấy vui vẻ. Cô nương phận nữ nhi yếu đuối, hà tất phải dấn thân vào vũng nước đục này làm chi? Vậy ý của giả lão bản là 100 lượng vàng này là tiền đặt cọc. Chỉ cần cô nương rời khỏi hầu phủ, đi Giang Nam cũng được, hay tới Thục Trung cũng xong. Sau khi đã ổn định cuộc sống, 100 lượng còn lại sẽ được gửi tới kịp thời. Giả lão bản nói mình buôn bán dược liệu, nhưng bàn tay này trông chẳng giống người trồng thuốc chút nào. Cô nương, sao lại nói vậy? Vết chai nơi hổ khẩu của ông trông như thể do quanh năm suốt tháng cầm đao chém giết mà ra. Buôn bán dược liệu mà cũng cần phải luyện đao mỗi ngày sao? Nàng ấy đi một mình sao? Trời đất ơi, đối phương chỉ đích danh yêu cầu một mình nàng ấy tới, sẽ không có bẫy gì đâu. Nguy hiểm quá. Nàng ấy bảo không sao đâu. Hơn nữa chúng ta cũng đã chuẩn bị sẵn thuốc mê rồi. Nàng đã về rồi sao? Chưa động thủ đấy chứ? Chưa, đối phương rất khách sáo.
chỉ là đầu óc không được tốt lắm. Nói thế là sao? Bọn họ lại dám lấy bạc trong mật khố của Đông Cung ra để hối lộ. Đúng là sợ thiên hạ không ai biết hắn là thái tử mà. Thế ngươi đồng ý với hắn rồi sao? Ta bảo là cần suy nghĩ 3 ngày. Vậy sau 3 ngày thì thế nào? Sau 3 ngày, số vàng này tất nhiên sẽ xuất hiện ở ngự sử đài rồi. Ngươi định tố cáo thật sao? Đương nhiên rồi. Đây chẳng phải là cơ hội tốt để hoàn thành nhiệm vụ sao? Nhưng hắn tự dâng vàng cho chúng ta mà. Này, ngươi nói cái gì thế? Chúng ta là hạng người mờ mắt vì tiền bạc sao? 1 vạn và 100 bên nào nặng bên nào nhẹ? Bên nào nhiều bên nào ít? Ta vẫn tự phân biệt được. Được rồi. Thế chúng ta phải làm sao gửi đi đây? Hơn nữa, Trình Dạ nói y có quen đường dây gửi ẩn danh cho ngự sử Trương Thanh. Cái quái gì thế? Thời buổi này tố cáo cũng phải đi cửa sau sao? Trương Thanh đó là người của đại hoàng tử. Ta hiểu rồi. Thế này gọi là mượn đao giết người. Nói cái gì thế? Chúng ta đây là vì hành hiệp trượng nghĩa. Làm việc gì cũng phải danh chính ngôn thuận chứ. Dù sao thì ngươi nói cũng đúng. Chúng ta cứ... Nàng ta nhận rồi chứ? Nhận rồi. Nói là sẽ suy nghĩ 3 ngày. 3 ngày. 3 ngày sau nếu nàng ta vẫn không chịu, ngươi tự biết phải làm gì rồi chứ. Thuộc hạ đã rõ. Điện hạ, Lý Đức đại nhân mất tích rồi hả? Mất tích là thế nào? Từ chiều hôm qua đã không thấy về phủ. Người trong nhà cũng nói không thấy đâu. Mau đi tìm đi, sống phải thấy người, chết phải thấy xác. Có bản khải tấu, không bản bãi triều. Bệ hạ, thần có bản tấu. Nói đi. Thần muốn đàn hạch thuộc quan Đông Cung là Lý Đức. Tự ý dùng riêng 100 lượng vàng của hối lộ nữ quyến của phủ vệ quốc hầu. Ý đồ bất minh. Chứng cứ rành rành. Trương ngự sử, không bằng không cớ. Sao có thể vu oan cho thuộc quan Đông Cung? Chứng cứ ở ngay đây. Đây là dưới đáy thỏi vàng, bản dập dấu ấn của nội kho. Hiện đang được giấu ở phủ vệ quốc hầu. Bệ hạ, thần có thể làm chứng. Hôm kia, Lý Đức của Đông Cung quả thực từng tới hầu phủ, ý đồ mang ân nhân cứu mạng của thế tử đi, đã bị thần dùng luật pháp bác bỏ. Thái tử, ngươi có lời gì muốn nói? Nhi thần không hề biết chuyện Lý Đức, hắn, bệ hạ, kinh Triệu Doãn tới báo, phát hiện một thi thể nam giới dưới giếng cạn phía tây thành, qua nhận dạng, chính là thuộc quan Đông Cung Lý Đức. Cái gì? Chết thật khéo làm sao? Là bị diệt khẩu, hay là sợ tội tự sát đây? Thôi được rồi. Vụ án này giao cho hình bộ, đại lý tự và ngự sử đài tam ti hội thẩm. Thái tử, những ngày tới ngươi không cần lên triều nữa. Hãy ở lại Đông Cung của ngươi nghỉ ngơi cho tốt đi. Phụ hoàng nhi thần oan uổng quá. Bãi triều. Lý Đức làm sao mà chết thế? Ai giết? Thái tử, xin thái tử bớt giận. Bây giờ quan trọng nhất là phải rũ sạch liên can. Lý Đức vừa chết là không còn ai đối chứng. Vậy còn số vàng kia thì vàng vẫn còn ở trong hầu phủ. Chúng ta cứ nói là Lý Đức tự tiện trộm vàng trong nội kho, không hề liên quan gì đến không đúng. Chuyện này từ đầu đến cuối đều không đúng. Ý của điện hạ là Lý Đức đến hầu phủ là chuyện của 5 ngày trước. Tại sao lại ngay đúng lúc Trương Thanh đàn hạch hắn chết rồi? Tại sao bản dập lại xuất hiện trên bàn của Trương Thanh? Ý của điện hạ là có kẻ bày mưu hãm hại. Hai nữ nhân kia chắc chắn có vấn đề. Cái đồ đầu đất này, nửa đêm nửa hôm muốn chết hả? Sao ngươi biết Lý Đức đã chết chứ? Bị diệt khẩu rồi. Nghe nói kinh Triệu Doãn lúc nghiệm thi bảo là chết đuối,
Nhưng trong cái giếng cạn đó vốn dĩ chẳng có bao nhiêu nước cả, chết rất kỳ lạ. Là do thái tử làm sao? Chưa chắc. Cũng có thể là kẻ khác. Kẻ nào khác chứ? Kẻ muốn thái tử gặp họa có đầy ra đó. Ví dụ như đại hoàng tử. Sao chuyện gì ngươi cũng biết thế? Ta có nói gì đâu chứ. Nếu thái tử phát điên thì chẳng khác nào dâng dao vào tay đại hoàng tử. Thật lòng mà nói, Lý Đức rốt cuộc bị kẻ nào sát hại? Hai, ta vẫn đang điều tra, nhưng hiện tại vẫn chưa tìm thấy manh mối gì. Hiện trường vụ án bị xóa sạch dấu vết rồi. Hai, xem ra ngoài chúng ta và thái tử, trong ván cờ này chắc chắn còn có thế lực thứ ba. Vẫn là câu nói đó, ba người cùng đi, ắt có ba người. Lại nói lời vô nghĩa rồi. Hồi trước đã kể đến trung nghĩa nữ tử Giang Thị. Mưu trí bắt gọn đại đạo, được triều đình thưởng 600 lượng bạc. Hồi nay chúng ta lại kể tiếp. Tiên sinh, sao ta lại nghe nói nữ tử kia là tế tác của Bắc địch? Đúng vậy, ta cũng nghe nói thế. Nói là trên cổ tay ta có hình xăm, thật là lời vô căn cứ. Kinh Triệu Doãn Phùng đại nhân đã nói rồi, lời của quan phủ mà cũng tin được sao? Cháu họ bên nhà ông cậu ba làm việc ở hầu phủ, nói là Giang Thị kia ấy hả? Tà môn lắm, vừa bước chân vào hầu phủ không lâu, thế tử đã hôn mê bất tỉnh. Ta chính là Khắc Phu. Ngươi nói không đúng, nàng ta còn chưa vào phủ, thế tử đã hôn mê rồi. Những lời này truyền ra từ đâu? Bẩm đại nhân, mấy ngày nay khắp kinh thành đều đang truyền tai nhau, từ kẻ kể chuyện, người bán cho đến trong thanh lâu cũng đều bàn tán. Đã tra ra nguồn gốc chưa? Đã tra rồi, nghe nói là truyền ra từ miệng mấy tên vô công dỗi nghề. Tạm thời vẫn chưa biết. Mấy gã đó nói bọn họ có nhận tiền, tiền của ai? Tạm thời vẫn chưa biết. Các vị Giang cô nương bắt được đại đạo, đó là vì dân trừ hại. Sao lại có thể là vì dân trừ hại chứ? Ta thấy chỉ là diễn kịch mà thôi. Hai nữ tử yếu đuối kia mà bắt được đại đạo sao? Có quỷ mới tin. Láo xược. Vệ quốc hầu phủ một nhà trung liệt, thế tử trọng thương là do kẻ địch gây ra. Các ngươi đã không đồng cảm với bậc trung liệt, ngược lại bôi nhọ ân nhân của họ, rốt cuộc là có mưu đồ gì? Tiểu nhân cũng chỉ là nghe người khác nói lại thôi, nghe nói không có chứng cứ, tin vào lời đồn thất thiệt. Ngươi thì khác gì kẻ điêu ngoa lắm lời chứ? Tiên sinh, bắt đầu từ ngày mai, mỗi ngày hãy kể thêm một đoạn trung tỷ hộ chủ chuyện. Cứ kể chuyện Giang Thị làm sao cứu chủ ở Miếu Sơn Thần, làm sao mưu trí bắt sống đại đạo, làm sao cự tuyệt nhận hối lộ. Nếu kể hay, bổn vương mỗi ngày sẽ thưởng thêm cho ngươi 5 lượng. Tạ ơn vương gia. Kẻ nào còn dám để bổn vương bất kỳ lời nào bôi nhọ trung lương, hãy ghi lại rồi giải đến Nha Môn Kinh Triệu Doãn. Thừa vương Tiêu Cảnh Duệ hôm nay đã công khai trách mắng kẻ tung tin đồn nhảm ở Trà Lâu, hơn nữa còn bỏ ra số tiền lớn mời người kể chuyện để thanh minh cho cô. Thừa vương sao? Chính là Tam hoàng tử đó, chắc là người thuộc phe đại hoàng tử. Trước khi ngài ấy được phong vương, thế tử từng cứu mạng ngài ấy. Ngài ấy chịu vung tiền thế cơ à? Lại giải tiền như nước thế kia. Mặc kệ người ta thích nói gì thì nói, chỉ cần dùng bạc xoa dịu cõi lòng tổn thương này là tốt rồi. Đừng lãng phí chứ. Quả nhiên là người tốt số thì tự khắc có đại nho đứng ra biện hộ giúp, biện giải cho ta. Vậy nên hiện giờ mới có một thừa vương gia đang đứng ra xoay chuyển dư luận giúp chúng ta sao? Không chỉ hôm nay, còn có 3 vị viện sĩ của Hàn Lâm phủ viết thi từ ca phú cho các người, ngày mai sẽ được đăng trên Văn Hoa đây sao? Tiểu thư, bên ngoài, ta biết rồi. Thừa vương gia đã lên tiếng, giờ không ai dám nói xấu Giang cô nương nữa. Đến cả nương ta đi mua rau, người bán rau cũng bảo Giang cô nương chính là nữ trung hào kiệt. Miệng. Biểu ca rốt cuộc khi nào mới tỉnh lại? Cứ tiếp tục thế này, hầu phủ sắp đổi sang họ Giang luôn rồi. Tiêu Cảnh Duệ, lại là hắn. Điện hạ bớt giận. Hành động này của Tam điện hạ rõ ràng là nhắm vào người. Bản cung biết rồi. Phía đại hoàng tử đã sắt đá quyết tâm muốn bảo vệ hai nữ nhân kia. Giờ đây dư luận đã hoàn toàn nghiêng về phía cô ta. Chúng ta không thể đối đầu trực diện. Vậy theo ngươi thì nên làm thế nào? Có lẽ chúng ta có thể ra tay với những kẻ bên cạnh bọn họ. Ai? Tô Sảng Nhi. Kẻ này thân thủ phi phàm, nhưng thân phận lại vô cùng mơ hồ. Giang Cẩm Thư dẫu sao vẫn có tổ tịch ở Giang Nam, còn Tô Sảng Nhi này đến cả thứ đó cũng không có. Ý của ngươi là ngụy tạo một thân phận thật sự cho ví dụ như đào phạm Bắc địch, hoặc là dương nghiệt tà phái giang hồ.
Nhưng lần trước hai ta đồn bọn họ là tế tác, cũng chẳng mang lại hiệu quả gì mấy. E là do phạm vi lan truyền chưa đủ rộng. Người ta nói 3 người thành hổ, miệng đời nung chảy cả vàng. Chỉ cần lời đồn thổi ngày một nhiều, thì vĩnh viễn không thể ngóc đầu lên được. Cần bao lâu? 3 ngày. Phải làm cho thật sạch sẽ gọn gàng, tuyệt đối không để lại bất kỳ sơ hở nào. Mau đi làm đi. Rõ. Thừa vương gia vừa gửi thiệp mời đến, 3 ngày sau phủ vương gia sẽ tổ chức tiệc thưởng hoa. Mời 2 vị cô nương nhất định phải nể mặt. Tiệc thưởng hoa của thừa vương phủ sao? Đó là nơi các phu nhân và tiểu thư danh giá bậc nhất kinh kỳ đều sẽ góp mặt. Phu nhân nói đây là cơ hội tốt. Cơ hội tốt gì chứ? Cơ hội tốt để nở mày nở mặt, để cho những kẻ thích thơ dệt chuyện ngoài kia nhìn thấy. 2 vị cô nương là người được quý nhân vô cùng coi trọng. Nhưng phu nhân cũng đi cùng chúng ta sao? Phu nhân trong người không khỏe, nên bảo ta tháp tùng 2 vị đi. Lại là Hồng Môn Yến sao? Chắc không phải đâu. Trình Dạ nói thừa vương là người của đại hoàng nên có lẽ là đồng minh. Muội thật sự muốn đi dự tiệc thưởng hoa đó sao? Không đi tức là không nể mặt thừa vương rồi. Nhưng nếu đi, e là sẽ bị một đám nữ nhân vây quanh soi mói. Thế chẳng phải càng tốt sao? Để ta chống mắt lên xem rơi khuê các của kinh thành này rốt cuộc có bản lĩnh đến mức nào. Coi như đây là trận đấu tập khởi động cho cuộc chiến nội viện đi. Cứ để bọn họ mở mang tầm mắt, thấy được thủ đoạn của Giang Nữ Hổ Lộc Cẩm Thư ta. Có tin tức mới, ngươi rốt cuộc có phải người của hầu phủ không thế? Sao có cửa đàng hoàng mà ngươi không đi? Thế mới oai chứ. Oai cái đầu ngươi ấy. Câm miệng đi. Chẳng lẽ không anh Tuấn sao? Được rồi, có tin tức gì mới không? Đúng rồi, còn phía thái tử đang phái người điều tra lai lịch của Tô cô nương. Cha sao có tra ra được gì không? Chính vì cha không ra, nên rất có thể họ sẽ ngụy tạo. Ngụy tạo cái gì? Ngụy tạo thân phận chứ sao? Ví như nói ngươi là một kẻ giang hồ đang bị truy nã, hoặc là ngươi là một tội nhân chiến tranh của Bắc địch chẳng hạn. Hắn dám? Hắn có gì mà không dám? Đến cả Lý Đức cũng đã chết rồi. Bách Hoa Yến của thừa vương có thể chính là cơ hội mà thái tử đang chờ đợi. Hắn định ra tay ở phủ thừa vương sao? Không phải ra tay, mà là vạch trần trước mặt mọi người. Vạch trần cái gì? Vạch trần thế nào? Hắn sẽ công khai đưa ra một bức chứng cứ ngụy tạo. Rất có thể còn có cả một nhân chứng giả nữa. Nhân chứng là ai? Ta vẫn chưa biết, ta sẽ đi tra ngay đây. Đúng là đồ ngốc. Hừ. Điện hạ. Đã tìm thấy người rồi, tìm thấy rồi. Hắn đến từ U Châu, từng ở trong Hắc Hổ Bang, quen biết không ít người trong giang hồ. Có đáng tin không? Chỉ cần cho đủ tiền, chuyện gì hắn cũng dám nói. Bảo bọn họ 3 ngày sau thừa vương tổ chức thưởng hoa yến. Rõ. Ta thấy sắc mặt của thế tử khá tốt đó chứ. Hình như ngài ấy lại mập lên rồi. Nhất định ngài ấy sẽ tỉnh lại thôi. Hắn mà không tỉnh lại thì thật có lỗi với những tội oan ta phải gánh thay hắn. Hắn ta đúng là ngày siêng ăn, đêm siêng phát phì. Thế tử à, người mau tỉnh lại đi mà. Tỉnh lại rồi mau giúp chúng ta một tay đi. Chỉ cần chúng ta sơ sẩy một nước, đi sai một nước cờ thì tính sao đây? Ôi trời, biết làm thế nào bây giờ? Lỡ như có kẻ truy nã ta trước bàn dân thiên hạ, bêu dếu ta là tội phạm truy nã thì biết làm thế nào đây? Thứ nhất, cắn chết không nhận. Thứ hai, chết cắn không nhận. Thứ ba, cắn chết không nhận. À, Giang Cẩm Thư, ngươi quả không hổ danh là người viết chuyện, nghĩ ra toàn mấy cách vô dụng thế này. Ta chẳng qua chỉ là thường xuyên bí ý tưởng mà thôi. Có điều, chuyện thỉnh thoảng này lại xảy ra như cơm bữa ấy mà. Ta chịu ngươi luôn rồi. Ngươi mà đi làm kẻ thích bới móc thiên hạ thì hợp phải biết. Ngươi nhìn nhận vấn đề thoáng ra một chút được không hả? Ta đây gọi là lấy tĩnh chế động. Đối phương là thái tử đó. Có phải thoại bản ngươi đọc nhiều quá rồi không nên mới tưởng thái tử chẳng có gì to tát? Thử hỏi nếu ở nhà, nếu gặp được công tử nhà quan tri phủ, ngươi chẳng phải sẽ đỏ con mất ha hớt hải chạy đến định bợ người ta sao? Giang Cẩm Thư, ngươi nói cái gì đó? Lo mà giữ gìn tam tòng tứ đức đi. Không phải ta. Ta tự ngậm miệng rồi. Ngươi còn quản ta làm gì? Ôi trời, thế tử ơi mau tỉnh lại đi. Nếu người còn không chịu tỉnh, ta sẽ khóc thật đấy.
Khóc vừa to vừa xấu xí luôn đó. Tỷ muội à, xem lại bộ dạng của mình đi, ngươi lấy tư cách gì mà khóc chứ? Thôi bỏ đi, chẳng thèm nghĩ nữa, mau dưỡng sức mà đi ngủ thôi, 3 ngày nữa ta phải xem kịch hay rồi. Điện hạ, hầu phủ kia quả thực có khí điểm lành che chở. Mưu kế tầm thường khó lòng quấy nhiễu. Bổn cung không muốn nghe những thứ đó. Ngươi cứ nói xem có cách nào phá giải hay không. Có thì có, nhưng cần lập thất sát tỏa hồn trận ở bên ngoài hầu phủ, dùng âm khắc dương. Có điều gì? Trận pháp này tổn hại âm đức. Hơn nữa nếu bị phản vệ, ngươi lập trận e là sẽ gặp phải bất trắc. Cần bao nhiêu bạc? 500 lạng. Xong việc ta sẽ thưởng thêm 500 lạng nữa. Cho ngươi 1.500 lạng. Trong vòng 3 ngày phải lập. Điện hạ thật hào sảng. Tiểu đạo xin đi chuẩn bị ngay. Điện hạ, việc này cứ giao cho kẻ dưới làm là được. Điện hạ thân ngọc mình vàng, không tiện gặp mặt đám phương sĩ giang hồ này. Không sao, chỉ cần thành sự là được. Thất sát tỏa hồn, sắc. Sư phụ, đêm nay mây đen che trăng, chính là giờ lành để lập trận đó. Bớt nói nhảm đi, mau chôn cho kỹ vào. Dạ. Đêm qua hình như có động tĩnh. Động tĩnh gì thế? Trình Dạ đã ra ngoài xem, nàng ấy bảo ở hẻm sau hình như có người đang đào đất, chôn thứ gì đó xuống dưới. Chôn đầu sao? Chôn từ đêm qua. Tổng cộng có 7 chiếc, men theo bờ tường. Đây là cọc mốc. Ta đã hỏi lão Lý gác cổng rồi. Lão Lý nói trông giống như trận pháp của đạo gia. Là thứ gì mà có thể làm hỏng phong thủy? Làm hỏng phong thủy sao? Tên thái tử này bây giờ đã bắt đầu bày trò mê tín bùa chú rồi. Ta thấy hắn đã cùng đường bí lối rồi, không thể khinh suất. Phàm là mọi chuyện, thà tin là còn hơn tin là không. Ta sẽ tìm một người am hiểu đến xem sao. Đây là thất sát trận. Kẻ bày trận này tâm địa thật độc ác. Vậy, đại sư, trận này có thể phá được chứ? Phá trận không khó, chỉ cần nhổ cọc gỗ đào đi, rồi dùng gạo nếp và chu sa lấp lại là được. Chỉ là sao ạ? Kẻ bày trận chắc chắn sẽ bị phản phệ. Nhẹ thì thương tật đau ốm, nặng thì mất mạng. Lão phu không khuyên phu nhân tự mình ra tay. Vậy phải làm sao? Đợi. Thiên tác nghiệt, do khả vi. Tự tác nghiệt, bất khả hoạt. Thất sát quý vị, khóa. Sư phụ, tuyết rơi rồi kìa. Tuyết lạnh trợ trận uy. Sư phụ, người không sao chứ? Hình như có chuyện rồi. Có chuyện gì thế? Tên đạo sĩ bày trận kia bị sét đánh rồi. Chết rồi sao? Chưa hả? Chỉ bị đánh ngất thôi, đồ đệ của hắn đã kéo hắn đi rồi. Thế sét đánh trúng cái gì? Đánh trúng cái cọc gỗ đào kia kìa. Hắn chỉ bị chấn động đến ngất đi thôi. Phát hiện bất thường. Xác suất can thiệp của hiện tượng tự nhiên được ước tính là 0,03%. Hào quang cẩm lý dao động dữ dội. Khuyên ký chủ thời gian này nên hạn chế ra ngoài. Điện hạ, Lưu Tam phế rồi ạ. Sao lại phế? Đêm qua gã bị sét đánh tuy mạng vẫn còn, nhưng lại sốt cao không dứt, miệng làm nhảm nói sảng. Hắn nói sảng cái gì chứ? Hắn bảo là trong phủ có điểm lành che chở. Mọi tà ma ngoại đạo đều không thể xâm phạm cái nỗi gì chứ. Điểm lành chó má. Điện hạ, chuyện này quá mức kỳ lạ. E là trùng hợp thôi. Chắc chắn là trùng hợp. Điện hạ, đồ đệ của Lưu Tam cầu kiến. Hắn nói muốn đòi thêm tiền. Thêm tiền gì chứ? Là tiền thuốc thang chữa trị vết thương ít nhất phải 500 lượng. Bằng không gã sẽ đem chuyện này tiết lộ ra ngoài. Đưa cho gã, bảo gã câm miệng lại. Thái tử lại mất oan 500 lượng rồi. Hắn nhiều tiền thật đấy. Đến cả phong thủy huyền thuật cũng dùng tới rồi, chứng tỏ tên ngốc đáng yêu kia. Đến cả trí khôn cũng không còn nữa. Ngươi chớ có coi thường hắn.
Dù sao thì tên ngốc đáng yêu kia cũng không thể xem nhẹ đâu. Tiệc ngắm hoa diễn ra vào ngày mai rồi, ta cứ có cảm giác thái tử sẽ ra tay vào lúc đó. Nhân chứng kia đã tìm được chưa? À, tìm được rồi. Là một tên lưu manh tên Triệu Tứ. Trước kia gã ở bang Hắc Hổ tại U Châu, giờ đang ở Kinh Thành, trọ tại khách điếm phía Nam Thành. Vậy chúng ta đối phó với hắn thế nào? Có hai cách. Một là khiến hắn biến mất, hai là ép hắn phải đổi giọng. Khử hắn đi, cho hắn biến mất luôn. Thôi, cứ ép hắn đổi giọng đi. Biến mất thì lộ liễu quá. Vậy hắn mưu cầu điều gì chứ? Tiền bạc. Thái tử đã đưa cho hắn 200 lượng. Vậy chúng ta đưa hắn 400 lượng. Chúng ta có 400 lượng sao? Số bạc bắt giữ đại tặc lần trước chẳng phải vẫn chưa tiêu hết sao? Ta thấy ngươi đúng là ngươi cũng cùng đường bí lối rồi. Một kẻ vất vả nghèo kết xác mà cũng bày đặt học đòi người ta dùng tiền đè người. 250 lượng, không thể nhiều hơn nữa. Được, tối nay ta sẽ đi tìm hắn. Ai đó? Ngươi đến bàn chuyện làm ăn với ngươi. Nữ nhân sao? Vậy thì phải xem nhan sắc của cô thế nào đã. Ngươi. $250 lượng, mua một câu nói của ngươi tại Bách Hoa Yến ngày mai. Lời gì? Chỉ cần ngươi nói thật rằng ngươi chưa từng gặp Tô Sảng Nhi, là có kẻ bỏ tiền ra sai ngươi vu khống nàng. Ta việc gì phải nghe theo ngươi chứ? Ngươi có thể không nghe, nhưng liệu sau khi xong việc, thái tử có giết người diệt khẩu nghĩ đi. 250 lượng bạc dòng, đủ để ngươi cao chạy xa bay. Còn về phía thái tử, 200 lượng kia ngươi chưa chắc đã giữ được mạng mà tiêu. Dù sao thì chỉ có người chết mới không thể mở miệng. Thành sao? Đàn ông. Trình Dạ đi rồi. Đi rồi thì chắc không có vấn đề gì lớn. 250 lượng đó xót ruột thật. Ngươi đừng có hẹp hòi keo kiệt như thế. Hai chúng ta bây giờ đều là những kẻ giàu sang sở hữu 1 vạn lượng vàng đấy. Xin ngươi đừng có vội vàng coi vàng của ta thành vàng của ngươi sớm như thế chứ. Nếu không phải tại ngươi, hai chúng ta liệu có trì hoãn nhiệm vụ đến tận bây giờ vẫn chưa hoàn thành, cũng không thể hoàn toàn trách ta được. Dẫu sao thì đoàn kịch mà các người xuyên vào vô dĩ vô lý hết sức. Mã lệnh của ta cũng sắp bốc cháy luôn rồi, cũng chẳng tìm thấy mạch kịch bản chính ở đâu. Thế ta nói 1 vạn lượng vàng kia là của ta thì có gì sai sao? Lại đưa rồi, đúng là đồ vô dụng. Kia chính là Giang Thị sao? Trông cũng chẳng giống Phường lẳng lơ quyến rũ người khác. Nghe nói nàng ta có thể tay không bắt được đại đạo đấy. Chắc là khoác lác thôi. Ngươi nhìn dáng vẻ yếu ớt trước gió của nàng ta mà xem. Nhị vị cô nương đã quen với cuộc sống ở đây chưa? Công tử yên tâm, mọi chuyện đều ổn. Chư vị, hai vị này chính là ân nhân cứu mạng của thế tử Vệ Quốc Hầu. Về chuyện mưu trí bắt được đại đạo, bản vương và hình bộ đều đã tấu trình lên thánh thượng. Nay mai sẽ có phong thưởng thôi. Hoa lên nở, xuân lại về. Nhưng có phải là Giang cô nương? Công tử là tại hạ họ Trần, gia phụ đang nhậm chức tại lễ bộ. Đã nghe danh nghĩa cử của cô nương từ lâu, hôm nay đặc biệt đến đây bái phỏng. Con cháu quan viên từ tứ phẩm trở lên ở lễ bộ ta đều đã thuộc lòng. Làm gì có ai họ Trần chứ? Trần công tử khách sáo quá. Cô nương cứu thế tử khỏi cảnh nguy nan, quả thực là nữ trung hào kiệt. Nếu cô nương không chê, xin mời vào trong. Có chuyện gì thì cứ nói, ở đây biểu muội của ta không phải là người ngoài. Cũng được, thực không giấu gì cô nương. Ta đã phải lòng cô nương ngay từ cái nhìn đầu tiên rồi. Cô nương tuy hiện giờ đang tạm trú ở hầu phủ, nhưng dẫu sao vẫn chưa định danh phận. Nếu cô nương không chê, tại hạ nguyện hỏi cưới đàng hoàng. Chê ta chê lắm, cực kỳ chê. Vừa gặp đã yêu cái gì chứ? Chẳng qua chỉ là thấy sắc nổi lòng. Xin lễ đã bàn qua chưa? Bát tự đã hợp qua chưa?
Ngươi đã tra rõ lai lịch chưa? Vừa mới mở miệng đã muốn. Cô nương ta đây cũng là thế tử được cưới hỏi đàng hoàng, ta nhổ vào đồ dê cụ. Ta mà là lão dê cụ sao? Ta buộc phải đính chính một chút, năm nay ta mới 25 tuổi, chưa hề già chút nào. Ngươi có biết ta là ai không, mà dám đeo bám ta hả? Cô nương hà tất phải sống thủ tiết bên một kẻ sống giờ chết giờ chứ? Nhỡ như hắn cả đời không tỉnh lại, cô nương định đau khổ chờ đợi cả đời sao? Công tử, cút ngay cho. Lan nhanh cho khuất mắt. Có nghe thấy không hả? Khôn hồn thì cút ngay, bằng không ta sẽ cho ngươi một đao. Ta sẽ đánh cho ngươi đừng hòng bước lên sảnh đường, cũng đừng mong lết xuống giường. Tên Trần công tử đó hình như đầu óc có vấn đề. Đã điều tra rồi, hắn tên thật là Trần Bình, hoàn toàn không phải là con em nhà quan lại gì cả. Hắn chỉ là hạng thực khách do môn khách của thái tử nuôi dưỡng mà thôi. Mỹ Nam kế sao? Chắc là muốn dụ dỗ Giang cô nương tư thông bỏ trốn, để gán cho cô cái danh không tuân thủ phụ đạo. Nhưng mà nói đi cũng phải, sao cô không cải trang thành nha hoàn, mà cứ nhất quyết phải giả làm nha hoàn không được oai phong chút nào cả? Vậy giờ tính sao đây? Yên tâm đi, ta đã thu xếp ổn thỏa cả rồi. Nhìn đằng kia kìa, Trần công tử kìa. Thật là khéo quá. Thật khéo quá đi. Lý tiểu thư, thật khéo quá. Tháng trước phụ thân ta làm lễ mừng thọ, ngươi còn nói lòng thầm ái mộ ta. Kìa, sao loáng cái đã đem lòng ái mộ Giang cô nương rồi. Lý tiểu thư, ta chỉ là cái gì? Hôm nay ta mới biết, ngươi lại là kẻ trang hoa, thích trêu hoa ghẹo người khác. Ta không phải thế. Chuyện này nhất định là có hiểu lầm. Giang cô nương đừng tin hắn. Tên này chuyên đi lừa gạt các nữ tử trốn khuê các. Ta đã sai gia đình đi báo quan rồi. Hiểu lầm, chuyện này nhất định là có hiểu lầm. Hiểu lầm cái gì? Mau đi mời thừa vương gia tới đây. Cứ bảo ở đây có kẻ mạo danh con em quan gia, để trêu ghẹo nữ quyền. Bắt lấy hắn. Đúng là đạo diễn khéo bày trò thật. Đã điều tra rõ rồi, Trần Bình quả thực là người của thái tử. Vụ việc hôm nay đúng là có sự tính toán sắp đặt trước. Đa tạ vương gia đã giải vây giúp. Không cần đa tạ, là do Lý tiểu thư vốn đã ngứa mắt kẻ đó, hôm nay tình cờ chạm mặt mà thôi. Sao Lý tiểu thư lại tình cờ bắt gặp đúng lúc như thế được? Bởi vì bản vương đã sai người bắn tin cho nàng ta. Ồ, vậy vì sao vương gia lại ra sức giúp đỡ chúng ta đến thế? Một là để báo đáp ơn cứu mạng của thế tử, hai là bản vương trước nay vẫn luôn chướng mắt với mấy thủ đoạn của thái tử. Còn Trần Bình đâu? Đã bị phủ Lý thượng thư giữ lại rồi. Lý tiểu thư bảo hắn dám sàm sỡ nữ quyến, làm bại hoại danh tiết của người ta, còn đòi báo quan nữa kìa. Tiểu khả ái, đến cả một nữ nhân cũng không đối phó nổi. Là ba. Mấy người. Điện hạ, sự xuất hiện của Lý Ngọc này thật quá trùng hợp, e rằng thừa vương đã có sắp xếp. Tiêu Cảnh Duệ. Lại là hắn. Điện hạ, Triệu Tứ biến mất rồi. Cái gì? Từ lâu hắn thường lui tới không thấy bóng dáng, cũng đã người đi phòng chống, đến cả hành lý cũng không. Chắc chắn là hầu phủ này đã chi tiền mua chuộc ngược lại Triệu Tứ rồi. Điện hạ, sự tình đã đến nước này, e rằng chúng ta phải tạm thời thu tay thôi. Thu tay? Bản cung dựa vào cái gì mà phải thu tay? Liên tiếp hỏng việc, thánh thượng đã sinh nghi rồi. Nếu còn tiếp tục, e là cái gì? E là sẽ rước họa vào thân đấy hạ. Triệu Tứ nhận tiền xong liền bỏ trốn rồi. Trốn đi cũng tốt, đỡ phải bị diệt khẩu. Nhưng mà nói đi cũng phải nói lại, vị Lý tiểu thư hôm nay diễn cũng giống thật quá đi chứ. Sao ta cứ cảm thấy nàng ta không giống như đang diễn kịch nhỉ? Trong nàng ta đúng là ghét cay ghét đắng Trần Bình thật. Nhưng nghĩ lại thì thái tử rốt cuộc cũng chịu yên phận một thời gian rồi chứ. Chắc là vậy. Gần đây hắn tổn thất nặng nề, cũng cần thời gian để phục hồi nguyên khí. Bên phía thái tử có động tĩnh rồi. Lại nữa sao thế thì nhanh quá rồi đấy. Không phải nhắm vào các vị đâu, bọn họ đang điều tra bối cảnh của Hoàng thương Giang Nam. Hoàng thương Giang Nam chính là bên mấy ngày trước chủ động ký kết khế ước với hầu phủ đó. Thái tử nghi ngờ bọn họ có cấu kết với đại hoàng tử, cho nên bọn họ muốn
Cắt đứt nguồn cung của hầu phủ sao? Rất có khả năng. Phu nhân, chuyến hàng bên phía Giang Nam tháng này vẫn chưa tới. Vì sao? Nghe nói là do đường sông bị bồi lấp, thuyền bè không qua được. Nhưng lão ngu nghe ngóng được. Thực chất là người của thái tử đã đánh tiếng trước, bắt các quan ải dọc đường phải kiểm tra nghiêm ngặt. Kiểm tra gắt gao thứ gì? Kiểm tra hàng lậu. Đội thuyền của Hoàng thương đã bị giữ lại 3 đợt hàng rồi. Họ bảo là cần phải kiểm tra danh tính rõ ràng, nhanh thì 10 ngày, chậm thì nửa tháng. Đây rõ ràng là muốn triệt đường sống của chúng ta. Không phải muốn triệt đường sống, mà là muốn chúng ta phải cúi đầu. Hàng hóa ở Giang Nam bị giữ lại, rõ ràng là thái tử đang ép phu nhân phải giao hai người ra sao? Dựa vào cái gì chứ? Các điền trang và cửa tiệm dưới danh nghĩa hầu phủ, phần lớn nguồn cung đều trông cậy vào Giang Nam. Nguồn cung này mà bị đứt, chỉ trong 1 tháng, e là tổn thất phải lên đến hàng vạn. Bên phía phu nhân nói thế nào? Phu nhân vẫn chưa tỏ thái độ, nhưng người trong phủ đã bắt đầu bàn tán xôn xao rồi. Bàn tán chuyện gì? Họ nói hai người là sao chổi. Kể từ ngày vào phủ, rắc rối cứ liên tục kéo đến. Chiêu này của thái tử xem ra rất thông minh. Thông minh ư? Phải, gây sức ép từ bên trong. Dù phu nhân có muốn bảo vệ chúng ta thì cũng phải xem thái độ của cả phủ trên dưới. Các người có cách gì không? Hàng Giang Nam bị giữ lại, thì ta tìm nguồn hàng từ nơi khác thôi. Đại lương rộng lớn thế này, chẳng lẽ tất cả mối làm ăn đều bị Giang Nam thâu tóm hết? Nào có dễ dàng như thế chứ, cứ thử xem sao. Trình Dạng, chỗ ngươi có thể tìm được danh sách các thương hội lớn ở kinh thành không? Được. Còn nữa, ngươi hãy nghe ngóng xem gần đây có thương đoàn nào mới vào kinh thành không? Ngươi nghĩ chúng ta thực sự có thể tìm được nguồn hàng mới sao? Thử xem sao, dẫu sao cũng không thể ngồi im chờ chết. Lại nghe nói 3 ngày sau sẽ có thương đoàn hải ngoại cập bến Tân Cảng. Thương đoàn hải ngoại sao? Coi như hiếm khi ngươi đáng tin, nói được một câu ra hồn. Nhưng mà Tân Cảng cách kinh thành hơn 200 dặm, làm sao liên lạc được đây? Hãy để Trình Dạ đi, cô ấy đi lại rất nhanh. Vạn nhất thương đoàn đó cũng là người của thái tử thì sao? Đành đánh cược một ván vậy. Nếu không cược, chúng ta chỉ đành ngồi im chờ thái tử bóp nghẹt đường sống. Lạnh quá, ngủ đi thôi, ngày mai còn phải bắt đầu tìm đường sống. Phu nhân, 3 tiệm tơ lụa ở phố Tây đã hết sạch hàng 3 ngày nay rồi. Khách hàng oán than rất nhiều. Trần trưởng quỹ của tiệm gạo nói, nếu gạo Giang Nam vẫn chưa tới thì tháng này đành phải đóng cửa nghỉ bán. Phía tiệm thuốc, có mấy vị thuốc chỉ còn đủ dùng trong 3 ngày nữa thôi. Phía thái tử nói thế nào? Người của Đông Cung hôm qua đã đến Tảo Vận Ti, bảo là muốn kiểm tra nghiêm ngặt tất cả thuyền buôn từ phương Nam tới, để đề phòng trà trộn muối lậu. Thế này là muốn dồn chúng ta vào đường cùng, triệt hạ mọi đường lui rồi. Phu nhân, cứ tiếp tục thế này, các cửa tiệm thuộc danh nghĩa chúng ta biết rồi. Các ngươi lui ra cả đi, nói với trưởng quầy các tiệm, toàn bộ nguyên liệu đều đang trên đường tới rồi. Rõ. Phu nhân, chúng ta lấy đâu ra nguồn hàng nữa chứ? Không có cũng phải bảo là có. Phía Tân Cảng có tin báo về rồi, có một thương đội từ Nam Dương tới. Người đứng đầu của họ mang họ Lâm, chủ yếu kinh doanh hương liệu và dược liệu. Nam Dương sao? Thế chẳng phải càng xa xôi hơn xa mới tốt. Tay của thái tử không vươn dài tới thế được đâu. Ta đã cho người đi tiếp cận họ rồi, nhưng họ ra giá không hề thấp đâu. Là bao nhiêu thế ạ? Cao hơn nguồn hàng Giang Nam 3 phần. Hơn nữa họ chỉ nhận bạc mặt. Cao hơn 3 phần, lại còn chỉ nhận bạc mặt. Chúng ta biết lấy đâu ra nhiều bạc mặt thế chứ? Cứ yên tâm đi, khoản tiền này đâu tới lượt chúng ta bỏ ra chứ. Phía hầu phủ đã bắt đầu sốt ruột rồi. Theo mật báo, hôm nay Tần phu nhân đã gặp 3 vị quản sự. Bà ta đã chịu cúi đầu chưa? Vẫn chưa, nhưng chắc chắn không trụ nổi quá 5 ngày. 5 ngày sao? Bản cung ngược lại muốn xem bà ta trụ được bao lâu. Điện hạ, Tào Vận Ti ở Tân Cảng có tin báo rằng có một thương đội Nam Dương 3 ngày nữa sẽ tới. Người của hầu phủ đã đi tiếp cận bọn họ rồi. Thương đội Nam Dương sao? Chẳng phải ngươi nói nguồn hàng phía Nam đã đứt hết rồi sao? Nam Dương không tính là phía Nam, mà tính là hải ngoại. Bản cung không quan tâm chúng từ đâu tới, mau đi báo với Tào Vận Ti, nói rằng thương đội đó lén lút vận chuyển hàng cấm, giữ lại cho bổn cung.
Điện hạ, thương đội Nam Dương có giấy tờ của Thị Bạc Ti, chính là văn thư kham hợp. Thanh Vận Ti không có quyền giữ lại. Thế thì kiếm bừa một cái cớ đi, kiểm tra thuế, kiểm tra giấy tờ, kiểm tra cái gì cũng được. Mau đi đi. Trình cô nương, không phải ta không tin cô, mà là thời buổi này làm ăn khó khăn quá. Lô hàng cô cần đã có chủ rồi. Là ai thế? Người từ phía đông tới, nói là quản gia của vị quý nhân nào đó ở kinh thành. Lâm trưởng quỹ đúng không? Số hàng này của ông, điện hạ nhà chúng ta muốn lấy. Dám hỏi là vị điện hạ nào? Đông cung. Lâm trưởng quỹ, chúng ta cứ bàn trước mức tăng 2 phần. Đông cung chúng ta ra giá cao hơn cô ta 2 phần bằng bạc mặt. Chuyện này, Trình Dạ vẫn chưa về. Tân Cảng đi về nhanh nhất cũng mất 2 ngày. Nhưng nếu thái tử cướp mất hàng thì phải làm sao? Thế thì chỉ còn cách nghĩ hướng khác thôi. Hai vị cô nương, phu nhân mời hai người qua đó một chuyến. Tình hình trong phủ, chắc hai người cũng biết rõ rồi chứ. Dân nữ đã biết. Thái tử làm vậy là đang ép ta thả người. Nếu bây giờ hai người rời khỏi hầu phủ, ta có thể bảo đảm hai người rời kinh thành an toàn, còn tặng thêm một khoản lộ phí. Phu nhân làm vậy là muốn đuổi chúng ta đi sao? Không phải đuổi các cô đi, mà là muốn giữ mạng cho các cô. Phu nhân, cho dù chúng ta có đi, thì thái tử có chịu buông tha cho hầu phủ không? Phu nhân cũng tự hiểu rõ điều đó. Thái tử nhắm vào hầu phủ không chỉ là vì chúng ta, cho dù chúng ta có đi rồi, thái tử cũng sẽ nghĩ ra cách khác thôi. Vậy các ngươi có cao kiến gì? Chỉ cần Trình Dạ trở về, lấy được lô hàng của thương đội Nam Dương kia, thì có thể giải quyết được khốn cảnh trước mắt. Vậy nếu như nàng ta không lấy về được thì sao? Phu nhân yên tâm, nhất định sẽ lấy được mà. Ta có hào quang nhân vật chính hộ thể, còn thái tử thì không có đâu. Lâm trưởng quầy, đây là tiền đặt cọc. Sau khi hàng về tới kinh thành sẽ thanh toán nốt cho ngài. Trình cô nương, không phải ta không giữ chữ tín, chỉ là phía Đông cung. Đông cung trước giờ vốn không hề kinh doanh hương liệu. Bọn họ muốn lô hàng này để làm gì chứ? Điện hạ nhà chúng ta muốn mua cái gì? Đâu đến lượt ngươi chất vấn. Thuyền tốc hành cập bến rồi đây. Lâm trưởng quầy, làm ăn buôn bán vốn trọng thứ tự trước sau. Nếu ông bội ước nuốt lời, thì sau này việc làm ăn ở kinh thành e là khó mà làm ăn tiếp được đấy. Chuyện này, Lâm thúc, A Minh mang thư của cha tới rồi. Thật xin lỗi, lô hàng này không thể bán cho Đông cung nữa rồi. Ngươi nói cái gì? Lão gia nhà chúng ta gửi thư nói rằng lô hàng này đã hứa để lại cho vệ quốc hầu phủ rồi. Lâm gia chúng ta tuyệt đối không làm chuyện bội tín bất nghĩa. Lâm lão gia quen biết hầu phủ sao? Đâu chỉ là quen biết, lão gia nhà chúng ta chính là biểu cữu bổn phòng ở Giang Nam, thương Lâm thị ở Giang Nam. Chính là mấy ngày trước, lão gia nhà chúng ta đã đặc biệt dặn ta đi vòng qua Nam Dương, mang theo một ít dược liệu quý giá. Kết quả vừa mới tới Tân Cảng, đã nghe nói hầu phủ gặp nạn. Chuyến hàng này chính là chuẩn bị cho hầu phủ. Các ngươi dám làm trái ý Đông cung, làm ăn kinh doanh cốt ở chữ tín. Đông cung muốn mua hàng, hãy đợi chuyến sau đi. Các ngươi cứ đợi đấy. Lấy được hàng rồi. Lấy được nhanh như vậy sao? Không bị thái tử nẫng tay trên à? Chủ sự của thương đội Nam Dương là họ hàng bên ngoại của thế tử. Trùng hợp vậy sao? Không phải trùng hợp đâu, là vì họ nghe tin thế tử gặp chuyện nên mới đặc biệt đi đường vòng qua Nam Dương để thu mua. Dĩ họ cũng định mang về kinh thành mà. Xem ra nếu nói như vậy, chúng ta lại chẳng cần tốn sức mà vẫn thắng rồi. Hình như là vậy. Ta phải lật sách nửa ngày trời mới tìm ra tin tức này đấy. Nghĩ đến nát cả óc luôn rồi. Điện hạ, phía Tân Cảng hỏng việc rồi. Thế nào là hỏng việc? Chủ sự của thương đội Nam Dương là họ hàng bên ngoại của Vệ Uyên. Chuyến hàng đó vốn dĩ là chuẩn bị cho hầu phủ, lại còn là họ hàng của Vệ Uyên sao? Bẩm vâng. Lâm gia là hoàng thương vùng Giang Nam, có giao hảo cũ với hầu phủ. Là ý trời sao? Tại sao lần nào cũng chỉ thiếu một chút chứ? Điện hạ, bây giờ dừng tay vẫn còn kịp. Dừng tay? Bản cung không thể dừng tay. Hãy đi chuẩn bị nước cờ cuối cùng đi. Điện hạ định đã không đối phó được với bọn chúng, thì đối phó với Vệ Uyên
Điện hạ, mưu hại thế tử là trọng tội đấy hạ. Ai nói ta muốn mưu hại hắn? Ta chỉ hy vọng hắn vĩnh viễn không thể tỉnh lại nữa. Như vậy không cần thiết đâu, điện hạ. Giờ đây thế tử đã không thể tỉnh lại nữa rồi. Hắn chẳng thể đe dọa được chúng ta nữa đâu. Ai ra, ta không màng nữa, mau đi đi. Trời đất ơi, có vị chủ quân nào lại ngu xuẩn thế này không chứ? Chuyện hàng Nam Dương này, bản cung càng nghĩ lại càng thấy có gì đó không ổn. Ý của điện hạ là, tại sao mỗi lần chúng ta ra tay đều vừa khéo xảy ra chuyện ngoài? Tại sao vật khí của bọn họ lại có thể tốt đến mức ấy? Có lẽ là ý trời. Ý trời sao? Bản cung không tin vào ý trời, bản cung chỉ tin vạn sự tại nhân. Vậy ý của điện hạ là muốn, nếu những thủ đoạn thông thường đã vô dụng, thì chúng ta phải dùng tới những thủ đoạn bất thường. Ý điện hạ là mượn chuyện quỷ thần sao? Đúng. Ngươi hãy đi tìm người đồn thổi rằng Giang thị là yêu nữ chuyển thế trời sinh mang sắc khí, khắc phu khắc thân. Lời đồn kiểu này e là khó khiến lòng người tin phục chứ. Nếu chỉ truyền tai nhau nơi phố chợ thì đúng là khó tin thật. Nhưng nếu là do Khâm Thiên Giám truyền ra thì sao? Khâm Thiên Giám sao? Khâm Thiên Giám là nơi trực thuộc bệ hạ, chúng ta rất khó cài cắm người của mình vào đó. Lưu thị giám của Khâm Thiên Giám, con trai ông ta năm ngoái vướng vào vòng lao lý, chính là nhờ bản cung đứng ra bảo lãnh đấy. Điện hạ muốn để Lưu thị giám, không cần ông ta phải nói năng gì nhiều, chỉ cần sau một lần chiêm tinh nào đó, vô tình để lộ ra một câu, bên cạnh Tử Vi tinh xuất hiện yêu tinh, điềm báo nữ nhân họa quốc. Chuyện này mạo hiểm quá rồi. Bản cung không thể lo nghĩ nhiều đến vậy. Trời ơi, mau chạy đi, mau đi đi. Tử Vi tinh sáng tỏ, nhưng bên cạnh lại có ám tinh ẩn hiện. Ám tinh này tọa ở hướng đông nam. Đại nhân, hướng đông nam chính là nơi Vệ Quốc hầu phủ tọa lạc. Bỏ đi, có lẽ lão phu đã nhìn nhầm rồi. Chuyện đêm nay tuyệt đối không được truyền ra ngoài. Rõ. Đại nhân cẩn thận. Già rồi, mắt mờ cả rồi. Vậy mà lại nhìn thấy yêu tinh bên cạnh Tử Vi tinh. Bên phía Khâm Thiên Giám có động tĩnh lạ. Khâm quan giám sao? Là Khâm Thiên Giám. Nơi xem tinh tượng ấy, đêm qua. Sau khi xem tinh tượng, Lưu thị giám có nói yêu tinh bên cạnh Tử Vi, sáng sớm nay chuyện đã truyền khắp nơi rồi. Yêu tinh sao? Là đang nói ta đấy hả? Chuyện đó thì họ không chỉ đích danh, nhưng lại bảo là ở phương đông nam, hầu phủ của chúng ta chính là nằm ở phía đông nam của kinh thành. Chiêu này thâm độc quá. Tội danh yêu tinh họa quốc đủ để bị khép tội chém đầu đấy. Thái tử cuống lên rồi, đến cả cho mượn huyền học để công kích cũng dùng tới rồi. Lần này phải đối phó thế nào đây? Vậy thì dùng huyền học. Đúng thế, dùng huyền học. Nói rõ hơn xem nào. Hắn có thể tìm đến phó chức của Khâm Thiên Giám. Vậy chúng ta lại không thể tìm giám chính của Khâm Thiên Giám sao? Vị giám chính đại nhân đó là tâm phúc của bệ hạ. Hơn nữa lại là người cường trương trước tới nay chưa từng tham gia bè phái. Nhưng dù sao cũng phải tôn trọng sự thật chứ. Nếu giám chính đại nhân tự mình xem tinh tượng mà đưa ra kết luận khác thì sao? Nhưng làm sao mới có thể khiến vị giám chính đại nhân này tự mình xem tinh tượng đây? Tỷ muội à, ta tự có diệu kế. Kỳ lạ thật. Đại nhân, có gì không ổn sao? Bên cạnh sao Tử Vi quả thực có một ngôi sao, nhưng không phải là ám tinh, ngược lại còn rất thanh chính ôn hòa. Đây là phụ tinh, chủ về nữ tử trung nghĩa hộ quốc. Nhưng Lưu thị dám nói lời hắn nói không đúng, truyền lệnh xuống dưới, ngày mai lão phu phải diện thánh. Bệ hạ, hôm qua thần quan sát tinh tượng, thấy bên cạnh sao Tử Vi xuất hiện phụ tinh, thanh sáng ôn nhuận. Đây chính là điềm đại cát vậy. Ồ, Lưu thị giám chẳng phải nói có sao yêu sao? Lưu thị giám tuổi tác đã cao, nhãn lực kém cỏi nên nhìn lầm rồi. Phụ tinh chủ về nữ tử trung nghĩa hộ quốc, chắc là ở hướng đông nam. Hướng đông nam. Phủ Vệ Quốc hầu. Thần không dám đoán bừa,
Nhưng tinh tượng hiển thị như vậy, thiên ý đã rõ ràng. Trẫm biết rồi, lui xuống đi. Điện hạ, không xong rồi. Giám chính đại nhân đêm qua quan sát tinh nói đó là phụ chứ không phải sao yêu. Sáng nay đã vào diện thánh rồi. Cái gì hiện tại bên ngoài đang truyền tai nhau? Nói rằng Giang thị là nữ tử trung nghĩa, được trời cao phù hộ. Lão già giám chính không chịu chết kia. Điện hạ, thánh chỉ tới. Thái tử tiếp chỉ. Phụng Thiên Thừa Vận, Hoàng đế chiếu viết, gần đây nghe đồn nơi phố thị có kẻ tung lời yêu ngôn hoặc phỉ báng trung lương. Khâm Thiên giám chính quan sát tinh tượng đã sao tử vi có sao phụ chính là Điền Đại Cát. Từ nay về sau, kẻ nào còn dám bàn tán sằng bậy về nữ quyến của phủ vệ quốc hầu sẽ bị khép vào tội phỉ báng quân Khâm Thử. Nhi thần lĩnh chỉ. Bệ hạ đã hạ thánh chỉ rồi. Kẻ nào còn dám vu khống họ thì chính là tội phỉ báng quân vương. Bệ hạ làm vậy là đang muốn răn đe bọn họ. Nhưng tại sao giám chính đại nhân lại giúp chúng ta chứ? Không phải ông ấy giúp chúng ta mà là đang nói thật thôi. Hơn nữa, ta đoán đã có người truyền lời trước cho ông ấy rồi. Ai cơ chứ? Thừa vương hoặc là đại hoàng tử. Bọn họ làm sao bỏ cơ hội tốt để răn đe thái tử thế này? Xem ra các người cũng có chút may mắn hộ thân đấy. Đúng là không bỏ công ta, bật hiệu ứng cá chép may mắn cho các người. Giờ thì mau gõ 666 lên màn hình đi nào. Phỉ báng quân vương. Phụ hoàng, người đây là muốn triệt đường sống của bản cung sao? Điện hạ, mau thu tay lại đi ạ. Nếu còn tiếp tục, e là cái gì? Bản cung giờ còn đường lui nữa sao? Đã bàn mưu tính kế cả sáng lẫn tối đều không thành. Vậy thì dùng cách trực tiếp nhất đi. Ý của điện hạ là, bản cung nghe nói, người của bộ tộc Hắc Lang phương Bắc vẫn đang ở trong kinh thành. Điện hạ người định cấu kết với ngoại tộc sao? Không phải cấu kết, chính là lợi dụng. Hãy truyền lời cho chúng, bản cung có thể chừa cho chúng một con đường sống. Điều kiện là phải đồ sát hầu phủ. Điện hạ, chuyện này nếu bị phát giác thì chính là tội phản quốc đấy hạ. Thế nên mới phải làm cho thật sạch thế. Sau khi việc thành, người của Hắc Lang bộ một kẻ cũng không được giữ lại. Nhưng sao chúng lại chịu tin chúng ta? Trong tay bản cung đang nắm giữ tộc nhân của 37 tù binh, đang giam giữ tại trang viên ngoài thành. Nói với chúng, sau khi xong việc sẽ thả hết người. Rõ. Ngươi nói xem, sau một hồi náo loạn thế này, liệu tên thái tử kia có chó cùng rứt dậu không nhỉ? Thất bại của bản thân tuy đáng xấu hổ, nhưng thành công của kẻ khác lại càng khiến hắn nhức nhối hơn. Ám sát, hạ độc, hay là phóng hỏa, đều có khả năng cả. Vậy từ hôm nay trở đi, chúng ta nhất định phải thay phiên nhau gác đêm. Nhưng mà, bên ngoài chẳng phải có hộ vệ của hầu phủ và cả ám vệ của vương phủ sao? À, được rồi, coi như ta chưa nói gì đi. Có người, mấy tên? Khoảng 10 tên. Xịt, đừng nói nữa, bên ngoài có kẻ báo nhưng không phải nhắm vào chúng ta. Vậy là nhắm vào ai chứ? Cảm giác giống như đang rình rập thì đúng hơn. Nhưng mà, là đang canh chừng xem có ai ra vào đông xương phòng hay không. Tai mắt của thái tử sao? Không giống lắm. Thế nhưng thân thủ và bộ pháp trông lại giống người phương Bắc. Người phương Bắc sao? Có khả năng là người của Hắc Lang bộ. Không lẽ thái tử muốn giết người diệt khẩu sao? Nếu thật sự là như vậy, thì ngày tàn của hắn cũng không còn xa nữa. Ôi, Giang cô nương, Cẩm Thư. Mau tỉnh lại đi, Cẩm Thư. Phu nhân, Giang cô nương không sao, chỉ là mạch tượng có chút kỳ lạ. Kỳ lạ thế nào? Mạch tượng của cô nương hư phù bất định, lúc có lúc không. Như vậy là có ý gì? Hạ quan không dám nói bừa, nhưng hành y nhiều năm qua, mạch tượng thế này trong dân gian gọi là quỷ thai hoặc yêu thai. Thái y, lần trần mạch trước của ngài vẫn chưa có thai mà, sao lần này lại ra mạch tượng yêu thai được chứ? Loại yêu thai hay quỷ thai này không cần chung chăn gối, chỉ cần yêu vật đi vào giấc mộng
âm thầm kết thành yêu thai, là sẽ biểu hiện rõ trên mạch tượng. Tên lang băm nhà ngươi, bớt nói lời tà mị, hoang đường ở đây đi, ta chẳng qua chỉ là nhất thời ngủ không ngon giấc, dẫn đến khí huyết suy nhược mà thôi. Nói mau, thái tử đã cho ngươi bao nhiêu tiền? Phu nhân minh giám, hạ quan, chỉ là nói thật lòng mà thôi. Ta thấy ngươi tuy đã già, nhưng lời thật thì chẳng được, ngươi còn dám nói dối nửa lời, ta sẽ một đao lấy mạng ngươi. Cẩm Thư, các ngươi về phòng trước đi. Phu nhân, chúng con. Ngô Thái Y kia là người của thái tử. 3 ngày trước, con trai lão ta nợ nần bài bạc, được người của Đông Cung cứu giúp. Nói vậy, bọn họ muốn vu oan cho con mang yêu thai trong bụng sao? Chiêu này quả là cao tay. Chiêu này còn cao tay hơn cả hạ độc. Hạ độc là trọng tội, rất dễ bị tra ra. Nói ta mang thai yêu nghiệt lại là chuyện huyền bí, đúng là giết người không thấy máu. Vậy phải phá giải thế nào đây? Chẳng lẽ chúng ta phải tự bắt mạch sao? Giờ chỉ có thể tìm đại phu giỏi hơn đến cùng hội trần thôi. Ôi, ở kinh thành có một vị Tôn lão thái y. Ông ấy là thánh thủ phụ khoa lừng danh, nhưng ông ấy đã không còn nhận khám bệnh nữa rồi. Còn ai nói lời? Có sức nặng hơn cả thái y chứ? Trên cả thái y chính là hoàng thượng. Đi tìm một thầy bói đi. Cái hệ thống chết tiệt nhà ngươi, có phải ngươi ngày càng ngốc đi rồi không? Nó đã bao giờ thông minh đâu. Phu nhân, nếu lời của Ngô Thái Y truyền ra ngoài, Giang cô nương sẽ tiêu đời mất. Ta biết chứ, cho nên tuyệt đối không được để truyền ra ngoài. Nhưng Ngô Thái Y là do y các của Đông Cung mời tới, ông ta trở về chắc chắn sẽ rêu rao ra ngoài. Ngươi hãy đi mời Tôn lão Thái Y đi, cứ bảo với ông ấy là ta bị tái phát bệnh cũ. Nhưng Tôn lão Thái Y đã đóng cửa từ chối tiếp khách 3 năm nay rồi. Ngươi hãy mang theo củ nhân sâm trăm năm hoàng thượng ngự ban sang đó tặng ông ấy. Cứ nói không phải là vì ta, mà là vì huyết mạch duy nhất của Vệ Quốc hầu phủ. Dạ. Chu Di Nương, lão Thái Y đã nói ông ấy thực sự không nhận khám, mời Di Nương về cho. Làm phiền ngươi vào truyền báo lại một lần nữa, cứ nói chuyện này liên quan đến hậu duệ trung thần, liên quan đến thiên lý và lòng người. Được rồi. Lão Thái Y mời Di Nương vào trong nói chuyện. Tôn lão Thái Y, thực không giấu gì ngài, không phải là phu nhân bị bệnh đâu, là một vị cô nương trong phủ, bị chẩn đoán mắc chứng yêu thai. Yêu thai sao? Tên lang băm nào phán thế? Là Ngô Thái Y của Thái Y viện, Ngô Hữu Đức sao? Tên phế vật dựa vào việc nịnh bợ Đông Cung để leo lên đó ư? Chính là hắn. Phu nhân muốn mời ngài qua phủ hội trần, trả lại sự trong sạch cho cô nương ấy. Lão phu căn cớ gì phải quản chuyện bao đồng này chứ? Bởi vì vị cô nương cần bắt mạch kia chính là ân nhân cứu mạng của thế tử Vệ Quốc hầu. Được rồi, giờ thì ngày mai lão phu sẽ qua đó, nhưng có một điều kiện. Xin ngài cứ nói, hãy mời cả giám chính Khâm Thiên giám tới nữa. Tôn lão thái thái đã đồng ý rồi, gặp mặt vào giờ thìn ngày mai, nhưng yêu cầu giám chính Khâm Thiên giám phải có mặt. Mời giám chính tới làm gì chứ, ông ta đâu biết bắt mạch. Tôn lão thái y quả là thông minh, biết đây là đòn công kích bằng huyền học, nên phải dùng huyền học để phòng ngự. Thái y quản thân thể, giám chính quản thiên mệnh. Phía giám chính, Thừa Vương Tiêu Cảnh Duệ đã phái người đi mời rồi, nói là việc này liên quan đến vận nước. Không đời nào, chỉ là chuyện của hai chúng ta mà cũng kéo tới tận vận nước cơ à? Cái này cô không hiểu rồi. Một người nữ nhi nếu bị phán là họa quốc ương dân thì sẽ là trọng tội, nhưng nếu được coi là cẩm lý hộ quốc thì đó chính là điềm lành. Thế nên việc chúng ta cần làm lúc này là biến từ kẻ bị nghi là yêu nữ thành điềm lành được triều đình chứng thực, cẩm lý. Cố lên nào. Chỉ vậy thôi sao? Đúng là cái hệ thống phế phẩm mà, mang lại chút an ủi tinh thần cũng tốt. Hai người các ngươi có thể tôn trọng ta một chút được không? Lời hai người nói, có đến một nửa ta nghe không hiểu. Ngươi mặc kệ những chuyện này sao? Ngày mai ta và Tô Sảng Nhi phụ trách diễn kịch, ngươi chỉ cần lo liệu rút đao, trấn áp thế cục thôi. Đã rõ,
Giờ ta đi ngay. Ngô Thái Y, ngươi nói đây là mạch tượng yêu thai sao? Hạ quan cảm thấy mạch tượng của nàng ta hư phù, khác hẳn người thường. Hư phù hừ. Giang cô nương lo nghĩ quá độ. Giấc ngủ không yên. Mạch tượng tự nhiên sẽ hư phù. Nếu thế này cũng gọi là yêu thai, thì nữ tử trong thiên hạ, 10 người thì có đến 8-9 người mang yêu thai rồi. Hạ quan hành y nhiều năm, tình trạng của nàng ta, hành y nhiều năm sao, đến cả hoạt mạch và hư mạch còn không phân biệt được. Có cần lão phu kê cho ngươi 2 thang thuốc sáng mắt không? Tôn lão nói rất phải. Lão phu thấy Giang cô nương khí tức quanh thân thanh khiết ôn hòa, không hề có tà khí. Ngược lại là vị thái y này, trên người lại mang theo một luồng trọc khí. E là gần đây đã tiếp xúc với thứ gì không sạch sẽ rồi chăng? Giám chính đại nhân, sao ngài dám ngậm máu phun người như vậy? Bớt giận, lão phu chỉ là quan sát khí sắc rồi nói thẳng. Ngươi nếu không thẹn với lòng thì hoảng hốt cái gì? Phu nhân, mạch tượng của Giang cô nương tuy có phần hư phù, nhưng căn cơ vẫn vững vàng, để lão phu kê 2 thang thuốc. Tĩnh dưỡng là được. Đa tạ hai vị, đã làm phiền rồi. Điện hạ, Ngô Thái Y bị đuổi ra ngoài rồi. Tôn lão Thái Y và giám chính đã cùng đứng ra nói rằng Giang thị bình an vô sự là điểm đại cát. Bản cung biết rồi. Vậy còn phía Hắc Lang bộ? Cứ tiến hành theo kế hoạch. Nhưng hiện tại, hầu phủ đang canh gác vô cùng nghiêm ngặt. Bản cung cần chính là lúc canh gác nghiêm ngặt này. Bọn chúng càng căng thẳng, thì sơ hở mới càng lớn. Người của Hắc Lang bộ đã lẻn vào kinh thành rồi. Tổng cộng có 20 người, đang mai phục trong phạm vi 3 con phố quanh hầu phủ. Khi nào chúng mới ra tay, chắc là ngay đêm nay thôi. Nhưng bọn chúng có điểm rất kỳ lạ, đều không mang theo binh khí hạng nặng, chỉ mang theo đòn đao và dây thừng thôi. Xem ra không phải đến để tấn công trực diện. Thế thì đến để làm gì chứ? Phóng hỏa hoặc gây náo loạn, rồi thừa cơ bắt người đi. Bọn ác nhân đã kéo đến đông nghịt rồi kìa. Các người mau chạy đi thì hơn. Ta cũng có thể đưa các người đi cùng ta. Ngươi đừng có dội gáo nước lạnh nữa. Không chừng là đang sót 1 vạn lượng vàng của hắn ta đấy chứ. Này, Trình Dạ, hộ vệ có thể điều động trong phủ là bao nhiêu người? Minh vệ 36 người, ám vệ 12 người. Nhưng mà bọn họ đều là quân tinh nhuệ của Bắc Cảnh. Nếu thực sự đánh nhau thì không cần đánh, cứ để chúng vào đây. Có cách gì sao? Huynh còn nhớ ngày chúng ta bắt sống Tê Nhất Trận Phong không? Cái bẫy mà lão Triệu dẫn người đi đặt ấy, nhớ chứ? Bảo lão Triệu dẫn người đặt thêm vài cái bẫy ở cả trong lẫn ngoài bờ, không cần làm chúng bị thương, chỉ cần giữ chân bẫy chặt chúng lại là được. Rồi sau đó thế nào? Sau đó báo quan. Nhưng Kinh Triệu Doãn liệu có tin không? Chỉ cần bắt được người, bọn họ có muốn không tin cũng không được. Ngay chỗ này, trèo qua đây chính là hậu viện Tây Sương. Lên. Được, được. Xông lên. Bắt được 4 tên, chạy mất 1 tên. Kẻ chạy thoát kia chắc chắn là đi báo tin rồi. Hắc Lang bộ tuyệt đối sẽ không dễ dàng bỏ qua đâu. Người của Kinh Triệu Doãn đã tới chưa? Tới rồi, đang trói người ở bên ngoài kìa. Đúng là người Bắc Cảnh thật. Chuyện này quả là đại sự. Đại nhân, bọn người này lẻn vào kinh thành, đột kích hầu phủ trong đêm, tuyệt đối không phải là đạo tặc tầm thường. Xin đại nhân hãy điều tra nghiêm ngặt. Bản quan đã rõ. Bản quan sẽ giải bọn chúng về nha môn ngay. Áp giải tất cả đi. Đi. Ngươi nói là vạn vô nhất thất, vậy mà giờ lại khiến ta tổn hao. Bản cung cũng không ngờ tới, bọn họ lại phòng bị từ trước. Mau thả những người còn lại ra cho ta. Việc chưa thành, dựa vào đâu mà thả? Ngươi lật lọng sao? Thủ lĩnh bớt giận. Điện hạ không có ý đó. Chỉ là dạo này triều đình đang giòm ngó rất gắt gao. Trang viên ngoài thành lại bị để mắt tới rồi. Việc di rời cần có thời gian. 3 ngày. Ta cho ngươi thêm 3 ngày nữa. Sau 3 ngày nếu vẫn không thấy người, ta sẽ đem chuyện ngươi cấu kết ngầm với chúng ta viết đầy khắp ngõ ngách kinh thành.
Điện hạ, giờ phải làm sao đây? Hắc Lang bộ đã không còn nằm trong tầm kiểm soát nữa rồi. Đi tìm một con dao mới. Thái tử dạo gần đây thật chật vật, liên tục thất bại, đúng là chó cùng rứt rộng. Đến cả man tộc phương Bắc cũng dám cấu kết. À, còn hai vị cô nương kia lại ngày ngày càng thú vị rồi. Điện hạ muốn lôi kéo họ sao? Không phải lôi kéo, mà là hợp tác. Họ cần một chỗ dựa, còn ta cần khiến thái tử càng thêm chật vật. Thừa vương gửi bái thiếp nói muốn gặp người. Sao thừa vương lại tìm chúng ta nữa rồi? Rốt cuộc là đi nước cờ gì đây? Ta đã nói rồi, hắn thuộc phe cánh của đại hoàng tử. Hơn nữa, bản thân hắn cũng rất có thế lực. Những kẻ thuộc phái Thanh Lưu Phong Nhã kia đều ủng hộ hắn. Ngày thường hắn cũng thích thơ từ ca phú, thưởng hoa trăm cỏ, vô cùng thanh cao. Trước đó mượn ân huệ của thế tử, hắn chỉ là đang thăm dò chúng ta, lần này mới thực sự muốn hợp tác. Hắn không nói thẳng, nhưng đã ám chỉ rồi, có thể giúp các người đối phó thái tử. Nhưng các người phải giúp hắn, khiến thái tử mất mặt. Khiến thái tử mất mặt sao? Tam hoàng tử ngày thường rất giỏi văn đấu. Hơn nữa còn nghe nói thái tử dạo gần đây đang tìm người viết thoại bản hộ. Có lẽ là muốn xây dựng hình tượng văn võ song toàn. Thừa vương, tam hoàng tử là muốn chúng ta vạch trần, bê bối tìm người viết hộ của thái tử. Hoặc là chúng ta có thể viết tốt hơn. Để áp đảo hắn, bản hệ thống nghĩ việc này có thể bàn bạc xem sao. Hai vị cô nương, mời. Hai vị cô nương, biệt lai vô dạng. Danh tiếng của các cô ngày một vang xa rồi. Điện hạ khách sáo rồi, nói thẳng vào chuyện chính đi. Gần đây thái tử đang tìm người viết hộ một Phượng Ngự Tứ Hải, tâng bốc văn trị võ công của bản thân. Ta muốn mời Giang cô nương viết một cuốn hay hơn thế. Bọn ta dựa vào cái gì mà phải giúp ngài chứ? Ngài tìm đến ta quả là đúng người rồi. Thoại bản do ta viết, đảm bảo ngài mua không sợ thiệt, không sợ bị lừa, bao ngài hài lòng. Giang cô nương thật sảng khoái, ta có thể bảo đảm, từ nay về sau thái tử sẽ không thể nào dùng thủ đoạn quan phủ để đối phó với các cô nữa. Phối nhận bút là 500 lượng. Điện hạ muốn viết thế nào? Lấy bối cảnh hư cấu, viết câu chuyện về một vị hoàng tử bá đạo. Ta muốn hắn trông thật ấu trĩ, nực cười, làm bộ làm tịch, để người đọc vừa nhìn là biết ngay nguyên mẫu là ai. Vậy bán ở những đâu? 7 thư quán lớn nhất kinh thành sẽ đồng loạt mở bán. Các vị thuyết thư tiên sinh cũng đồng thời kể câu chuyện này. Điện hạ làm vậy, không sợ thái tử trả thù sao? Hắn mà dám động vào miệng lưỡi của giới văn nhân mặc khách, thì đám thanh lưu sẽ dám mắng chết hắn ngay trước triều đường. Muội thực sự định viết sao? Viết chứ 500 lượng cơ mà. Với lại đúng là rất hả giận. Vậy muội tính viết nội dung gì? Vị hoàng tử bá đạo và tiểu ngoan ngoãn bỏ trốn. Kể về một vị hoàng tử tự luyến, cưỡng đoạt dân nữ. Kết quả bị nữ chính chê bai là kẻ vô học, cuối cùng nhận lấy cái kết bêu xấu, mất hết cả mặt mũi. Như thế này liệu có quá trực diện không? Cần chính là trực diện như thế, để người ta vừa nhìn là đã phì cười, mỗi khi cười lại nhớ đến hắn. Điện hạ, tam hoàng tử dạo này hình như đang có sự chuẩn bị. Hắn chuẩn bị sao? Chẳng qua cũng chỉ là tìm mấy gã văn nhân viết bài mắng nhiếc bản cung thôi. Lần này hình như có chút khác biệt. Hắn đã tìm tới vài thư thương lớn trong kinh thành. Thư thương sao? Thoại bản của bản cung. Long Ngự Tứ Hải. Đã viết tới hồi thứ mấy rồi? Dạ, hồi thứ 3. Kẻ viết thuê nói còn phải 10 ngày nữa mới xong bản thảo. Hối thúc hắn, trong vòng 5 ngày phải viết xong cho ta. Đại hoàng tử trông, đầu chó mắt cóc, trông thì cũng ra dáng con người, nhưng vừa mở miệng ra đã hôi hám vô cùng, nặc mùi hôi thối, trình độ làm thơ còn chẳng bằng đứa trẻ danh đầu thôn. Thế nào mắng mỏ như vậy có thấy hả dạ không? Nhưng ngươi có chắc chắn người thời này có hiểu được những lời mỉa mai này không? Không hiểu lời mỉa mai thì ít nhất cũng phải hiểu được cốt truyện chứ. Một vị hoàng tử đường đường
lại bị một nữ nhân xoay như trong chóng, cuối cùng còn khóc lóc cầu xin tha thứ. Loại chuyện này dù là ở thời đại nào, cũng đều có người thích xem thôi. Xin hãy tự giác duy trì sự ôn hòa, không được dùng lời lẽ thô tục. Đến cái này mà nó cũng còn sao, chắc là sợ bị cấm ngôn đấy, khiến nó bị liên lụy. Cuối cùng cũng viết xong hồi thứ nhất rồi. Ngày mai sẽ đem giao cho Tam hoàng tử, vị thừa vương mưu sâu kế hiểm kia. Ngươi nói xem, nếu thái tử nhìn thấy quyển thoại bản này thì sẽ nghĩ thế nào? Mong là hắn đừng có tức tới mức học máu. Nào nào, lại đây xem, lại đây. Bá đạo hoàng tử, tiểu ngoan ngoãn bỏ trốn, sách mới về rồi đây, 100 cuốn, ai đến trước được trước, ai đến trước được trước đây. Lấy cho ta 3 cuốn. Hôm qua ấy ta nghe Trương tiên sinh kể một đoạn ấy, làm ta cười muốn chết luôn. Vị bá đạo hoàng tử đó chẳng phải là đang ám chỉ ngoài vị ở Đông Cung ra thì còn có thể là ai chứ? Trong sách này viết hắn tự xưng là văn võ song toàn, nhưng thực chất làm bài thơ về cũng chẳng xong. Thế này không phải thái tử thì còn là ai nữa? Trưởng quầy Hà, ông nói xem cuốn sách này liệu có gây ra tai họa gì không? Họa cái gì mà họa? Sách là do tiệm in ấn in ra, hàng là do tiệm xe ngựa chuyển tới, tác giả lại còn ẩn danh. Hơn nữa Tam hoàng tử đã đánh tiếng trước rồi. Ấy, tới đây, 2 cuốn sách của ngài đây, của ngài đây, của ngài này, đây rồi. Hồi trước đã kể, vị bá đạo hoàng tử kia vì muốn theo đuổi tiểu ngoan ngoãn, đã viết một bài thơ xến sẩm. Hỡi mỹ nhân, nàng tựa như vầng trăng sáng trên cao kia, chiếu sáng cõi lòng tăm tối của ta, soi sáng mảnh tâm can tăm tối của ta. Các vị có biết tiểu ngoan ngoãn kia đã nói gì không? Điện hạ, vầng trăng này chỉ xuất hiện vào ban đêm. Ngài đang ở giữa thanh thiên bạch nhật, chẳng lẽ mắt ngài có vấn đề rồi sao? Ha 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 ha. Cái miệng này, so với vương bà chửi phố ở Đông Thị đúng là kẻ 8 lạng người nửa cân. Ta còn nghe nói, thái tử điện hạ mấy ngày trước thật sự đã làm một bài cho các lão học sĩ ở Hàn Lâm viện xem, nhưng bị họ chê bai không đáng một xu. Xịt, nhỏ tiếng một chút, nhưng có thật là vậy không? Đương nhiên là thật rồi. Cái này là do ai viết chứ? Không tra được, tiệm in nói là nhận đơn hàng ngầm. Ngay cả kẻ giao cũng không biết kẻ đứng sau là ai. Vị hoàng tử kia đến Tam Tự Kinh còn không thuộc hết, mà lại cứ thích ra vẻ thông tuệ, đọc rộng hiểu nhiều. Vu khống đây rõ ràng là vu khống. Điện hạ bớt giận, xin điện hạ bớt giận. Hiện giờ cuốn sách này đã lan truyền khắp kinh thành rồi, ngay cả trong cung cũng. Phụ hoàng đã biết chuyện rồi sao? Vẫn chưa thể xác nhận. Nhưng hôm qua thừa vương Tam điện hạ có vào cung, bồi bệ hạ đánh cờ, có mang theo một cuốn Tiêu Cảnh Duệ. Là hắn, nhất định là hắn. Ấy. Đến đây nào, các vị hương thân phụ lão ơi, đến xem thử đi, mau tới xem đi. Hôm nay, tại hạ xin phép được kể sách miễn phí cho mọi người nghe. Chúng ta xem cuốn Long Ngự Tứ Hải này. Nào, hãy cùng xem cuốn kỳ thư này nhé. Ngay câu mở đầu đã viết Phượng Minh Cửu Thiên, Tứ Hải thần phục. Đúng là khẩu khí thật lớn. Ai không biết lại còn tưởng rằng vị tác giả này đang muốn bảo ta lên ngôi hoàng đế ấy chứ. Chúng ta lại xem tiếp đoạn này nhé. Nam chính vì muốn cứu nữ chính, đã một mình xông thẳng vào doanh trại địch, chém giết một hồi, tiêu diệt sạch 300 quân địch. 300 mạng người đấy. Cứ như thể quân địch không có chân, không biết chạy trốn, cứ thế xếp hàng chờ bị chém. Hay là do quân địch đều là lũ bù nhìn rơm cả sao? Đúng là nói dối trắng trợn, chẳng thèm động não suy nghĩ trước lấy một câu. Các ngươi tưởng thế này đã là nực cười nhất rồi ư? Nhầm to rồi, nực cười nhất phải kể đến đoạn này. Nữ chính bị trúng độc, tính mạng ngàn cân treo sợi tóc. Nam chính vì muốn cứu nữ chính, lại dùng miệng mớm thuốc cho nàng. Thật là... Trong cuốn sách đó rõ ràng đã viết lời đại phu dặn rồi, độc này hễ chạm vào máu là đoạt mạng. Thế mà nam chính vẫn dùng miệng để mớm thuốc cho nàng. Ta thấy vị nam chính này không biết là quá thâm tình, hay là hắn chê mạng mình quá dài nên muốn chết theo đây.
Đều không phải cả, điều này chỉ chứng tỏ Nam chính là một kẻ thông minh xuất chúng mà thôi. Câu này chí lý, cuốn sách đó ta cũng đọc rồi, thực là đầy rẫy sơ hở. Tô cô nương hôm nay kể sách trước công chúng ở Tây Thị, hiệu quả cực kỳ tốt, giờ đây khắp cả kinh thành ai ai cũng biết. Thoại bản của thái tử viết sở tệ hại, đổ dầu vào lửa, làm tốt lắm. Thái tử có phản ứng gì không? Nghe nói hắn tức đến mức hộc máu, phải gọi cả thái y rồi, mới học có một ngụm thôi sao? Chưa đủ bảo hiệu sách in thêm 1000 bản nữa. Giá bán giảm đi một nửa, ta muốn cuốn sách này người người đều có một bản. Rõ. Cút cút hết ra ngoài cho ta. Điện hạ, ngài đây là do uất hận công tâm. Cần phải tĩnh dưỡng, tuyệt đối đừng nổi giận nữa. Điện hạ, Tam điện hạ lại cho in thêm 1000 bản nữa rồi. Bây giờ, ngay cả bọn tiểu thương ở cửa chợ phía Nam cũng đều đang bàn tán xôn xao. Tiêu Cảnh Duệ, Giang Cẩm Thư, Tô Sảng Nhi. Bổn cung thể không đội trời chung với các ngươi. Điện hạ bớt giận. Thể không đội trời chung, điện hạ điện hạ. Điện hạ. Thưa điện hạ, hiện tại chúng ta Đọ Văn đã rơi vào thế hạ phong rồi, liệu có nên tạm lánh phong mang chăng? Ngươi dám tát ta một bạt tai sao? Tự vả miệng hai cái đi, mau lên. Dạ, điện hạ, được rồi. Hắc Lang Bộ, bên phía Cáp Trát đã liên lạc đến đâu rồi? Điện hạ vẫn còn muốn dùng bọn họ sao? Bản cung muốn chúng, bất kể thế nào, bất luận dùng thủ đoạn gì, cũng phải khiến hai ả nữ nhân đó biến mất hoàn toàn. Nhưng Trát Cáp yêu cầu phải thả người. Thả ngày mai thả ngay. Mau đi lo liệu đi. Dạ mau đi. Tuy rằng thái tử đã tức giận đến mức đổ bệnh, nhưng bên phía Hắc Lang Bộ lại có động tĩnh. Tù binh trong trang viên ngoài thành, tối nay rất có thể sẽ bị dịch chuyển đi đâu? Ta không biết. Nhưng tối hôm nay, ta nhìn thấy Trát Cáp ở sòng bạc Nam Phường. Trông hắn có vẻ rất nôn nóng. Thái tử có lẽ đã đồng ý thả người, với điều kiện là bắt bọn chúng phải ra tay một lần nữa. Lại nữa sao thái tử này bộ là rau hẹ sao? Hết đợt này đến đợt khác dâng mạng đến cho người ta gặt, cho cùng rất dậu thôi. Bây giờ hắn Đọ Văn thảm bại, thể diện mất sạch, chỉ còn biết dựa vào võ lực để gỡ. Ta thấy các người dạo này nên cẩn thận một chút. Tuy hắn thuộc loại phản diện ngu xuẩn, nhưng dù sao cũng là một thái tử. Lời khuyên lần này nghe còn lọt tai đấy. Trình Dạ, ngươi có thể tìm người canh chừng trong viên đó không? Nếu như thái tử thật sự thả người, chúng ta liệu có thể nẫng tay trên không? Nẫng tay trên? Ồ, cướp ngục sao? Không phải cướp ngục, là giải cứu. Người của Hắc Lang Bộ vốn dĩ là tù binh chiến tranh, thái tử tự ý giam giữ họ đã là trọng tội. Nếu chúng ta có thể cứu họ ra, rồi giao cho quan phủ, thì tên cẩu thái tử đó, chuyện hắn thông đồng với ngoại tộc sẽ bị bại lộ hoàn toàn. Thế nhưng chúng ta cần thêm người, hơn nữa không thể dùng hộ vệ trong phủ, rất dễ rút dây động rừng. Thưa Vương Tam hoàng tử, hãy tìm ngài ấy mượn người. Điện hạ, tình hình hiện tại chính là như vậy. Thái tử, ngày mai có thể sẽ tự ý thả tù binh Bắc để đổi lấy việc Hắc Lang Bộ ra tay một lần nữa. Tự ý thả tù binh, đây quả thực là đại tội thông địch. Ngươi có mấy phần nắm chắc? 7 phần canh gác trong ngoài trang viện khoảng hơn 20 người, và đều là tư binh của Đông Cung. Nếu điện hạ có thể cho ta mượn 50 người đáng tin cậy, chuyện này ắt sẽ thành. Người ta có thể cho ngươi, nhưng ta muốn có tù binh còn sống để làm chứng. Đã rõ, thuộc hạ đã rõ. Chuyện này nếu thành, hừ, thái tử sẽ vĩnh viễn không thể ngóc đầu lên nổi. Trình Dạ đi mượn binh rồi, ngươi nói xem Tam hoàng tử có đồng ý không? Sẽ thôi, đây là cơ hội tốt để lật đổ thái tử. Hắn ta quyết không bỏ qua đâu. Vậy tiếp theo chúng ta phải làm gì? Chờ. Còn nữa, đem cuốn tiểu ngoan ngoãn bỏ trốn của hoàng tử viết nốt hồi cuối đi. Ngươi vẫn còn tâm trí viết cái này sao? Có chứ, ta nghĩ sẵn kết cục luôn rồi. Hoàng tử bá đạo bại lộ âm mưu,
Chúng phản thân ly, cuối cùng bị giam vào tông nhân phủ. Ngươi nói xem thế này có tính là tiên tri không? Coi như là nguyền rủa hắn được bình an vậy. Đi thôi, đi gặp kim chủ nào. Sự kiện trọng đại, chiến dịch trại tù binh đang được tải. Hệ thống này sẽ cung cấp sự ủng hộ về tinh thần. Thái tử tức đến đổ bệnh rồi. Tiếp theo phải làm sao đây? Hắn ta trông như sắp phát điên đến nơi rồi. Chúng ta sắp thắng tới nơi rồi. Thế tử ngay cả lời thoại cũng không cần nói, cứ thế mà nằm không cũng thắng rồi. 1 vạn lạng bạc cầm chắc trong tay, tốt biết bao. 2. Vốn dĩ tưởng hắn có thể tỉnh lại sớm hơn, dựa vào hào quang nam chính để hạ gục thái tử trong chớp mắt. Chúng ta chỉ việc nằm không mà thắng, ngờ đâu chúng ta lại đi làm hết phần việc của hắn mất rồi. Theo ta thấy, thế tử không tỉnh lại cũng tốt, cứ thế mà hoàn thành cho xong cốt truyện, lại còn bớt đi một người chia tiền. Ta cũng muốn thế lắm chứ, nhưng không biết nếu thiếu hắn, hệ thống có quỵt nợ không nữa. Đó toàn là vàng dòng cả đấy. Thế tiếp theo phải làm sao đây? Ta có một cách, nhưng cần ngươi và Trình Dạ giúp một tay. Biểu ca, sao huynh lại đến thật thế này? Trong thư chẳng phải bảo đệ tự mình bỏ trốn sao? Trốn đệ có thể trốn đi đâu được chứ? Hiện tại người của thái tử đang lục soát khắp thành để bắt đệ đấy. Đệ đâu có biết sự tình lại thành ra thế này. Ban đầu chỉ nói là đi đưa một bức thư, có bảo là phải giết người đâu chứ. Bây giờ nói gì cũng muộn rồi. Tam hoàng tử có nói chỉ cần đệ chịu nói ra sự thật, ta bảo toàn mạng sống cho ngươi. Khai thật đi. Khai thật chuyện gì chứ? Những chuyện thái tử sai ngươi làm ở hãy khai ra cho thật tường tận. Trương Thúy Hoa bảo ngươi ngậm miệng, ngươi lại dám lắm lời. Biểu ca, các người là người của ai? Ngươi tiễn các người lên đường đây, mau chạy đi. Dám hiếp đáp nữ nhi sao? Tô cô nương. Cô nương sao thế? Là Trình Dạ bảo ta đến, nói là tối nay ở đây có người muốn diệt khẩu. Chính là cô ta sao? Đừng giết tiểu nhân xin khai hết. Nói từ từ thôi, thái tử sai ngươi làm gì ở hầu phủ? Ban đầu chỉ là truyền tin, đem chuyện trong phủ nói cho người bên ngoài biết. Ví dụ như phu nhân đã gặp những ai, khi nào Trình thị vệ ra ngoài, sức khỏe của Tô tiểu thư ra sao. Còn nữa, thái tử bảo tiểu nhân tìm một cuốn sổ sách. Sổ sách ư? Bìa màu xanh lam, khá là dày. Thái tử nói nếu tìm được, mang về sẽ thưởng cho tiểu nhân 1000 lượng vàng. Vậy ngươi đã tìm thấy chưa? Dạ chưa. Tiểu nhân còn chưa từng bước chân vào thư phòng của thế tử nữa là. Vậy sao ngươi lại bị bại lộ? Tiểu nhân lỡ đòi thêm tiền thưởng một lần. Thái tử chê tiểu nhân tham lam, nên mới muốn diệt khẩu. Vậy ngoài cuốn sổ sách đó ra, ngươi còn biết bí mật nào khác của thái tử nữa không? Thoại bản của thái tử không phải do chính tay ngài ấy viết. Bọn ta biết rồi, là hắn thuê người viết thay. Không chỉ là kẻ viết thuê, mà là một tú tài thi rớt ở phía Nam Thành, họ Tôn. Thái tử mỗi tháng đưa hắn 20 lạng bạc. Viết xong rồi, thái tử sẽ chép lại một lần. Còn gì nữa không? Dạ còn. Thái tử đã đào một mật đạo trong phủ. Mật đạo dẫn đi đâu? Thông ra ngoài thành, ta từng phụ giúp vận chuyển đồ đạc qua đó. Hình như là binh khí. Còn có cả sổ sách nữa, đó là cuốn sổ ghi chép việc thái tử tham ô ngân lượng chỉ được giấu trong địa đạo dưới thư phòng. Là biểu ca của ta nói. Những lời này ngươi có dám lên quan phủ khai báo không? Giờ ta còn đường lui nữa sao? Lời khai của Trương Thúy Hoa đều ở đây cả. Kẻ viết thuê, mật đạo, tư tàng binh khí.
Tham ô công quỹ trị thủy. Tốt lắm. Nhưng những thứ này vẫn chưa đủ. Chúng ta cần vật chứng. Nhưng sổ sách và mật đạo đều ở Đông Cung. Rất khó lấy được. Vậy thì đợi chính thái tử tự dâng bằng chứng ra. Ý của điện hạ là đám tù binh ở trang viên ngoài thành sao? Chỉ cần hắn dám thả người, đó sẽ là bằng chứng thép cho tội thông địch. Đến lúc đó, việc lục soát Đông Cung sẽ danh chính ngôn thuận. Trình Dạ lại phải đi mạo hiểm sao? Nhất định phải lấy được cuốn sổ sách đó. Đó là bằng chứng tham nhũng của thái tử. Nó còn có giá trị hơn cả tội tham ô của hắn. Nhưng chuyện này thực sự quá nguy hiểm. Thế nên chúng ta phải giúp một tay. Giúp thế nào? Gây ra chút náo động, thu hút sự chú ý của lính canh Đông Cung. Hệ thống cảnh báo mức độ rủi ro rất cao. Vàng đúng là thứ tốt thật, cũng phải còn mạng mới tiêu nổi chứ. Ta không sợ. Cùng lắm thì ngươi cứ trổ tài đưa tất cả chúng ta quay về. Không có vàng ta cũng cam lòng. Yên tâm đi, Cẩm Lý ở đây rồi. Tây Giác Môn đêm nay do Lý Tam trực đêm. Hắn vốn ham rượu, giờ này chắc đã say khướt rồi. Đợi bọn họ đi qua đã. Thư phòng ở Đông Viện, phải qua 3 lớp cửa. Đi lối nhỏ. Đèn vẫn còn sáng, bên trong có lẽ có người. Ai mà giờ này vẫn còn ở trong thư phòng chứ? Không biết nữa. Cháy rồi, Tây Viện cháy rồi. Ngươi canh ở đây, ta đi xem thử. Lão Triệu, quả yên vụ đạn này của ngươi làm khá lắm. Tay nghề của biên quân cả dùng để dọa người thôi, không cháy lên được đâu. Hộc ngầm thường ở sau giá sách hoặc dưới viên gạch lát. Trương Thúy Hoa nói, ở sau bức họa kỳ lân. Tham ô tiền trị thủy 80 vạn lạng. Lén lút buôn bán quân giới, hay không thêm 3 phần. Lối vào mật đạo đâu? Trương Thúy Hoa nói, ở sau bức bình phong trong thư phòng. Đào chưa đầy nửa năm. Lối ra chắc là ở ngoài thành. Vậy chúng ta có vào nữa, ghi nhớ vị trí này, rồi quay về bẩm. Không đủ thời gian đâu. Đi. $80 vạn lạng tiền trị thủy. Đê điều của ba phủ Giang Nam chính là bị vỡ đê như thế đấy. Chừng này đủ để khép thái tử vào tội chết chưa? Chừng đó đủ để hắn phải chết 10 lần. Còn về việc bệ hạ có muốn hắn chết hay không, khó nói lắm. Ngày mai Tam hoàng tử sẽ vào cung đàn hạch. Hãy giao những thứ này cho Tần phu nhân, để hầu phủ đích thân dâng lên. Hùng đã thu thập được vật chứng then chốt. Sổ sách tội trạng của thái tử, tiến độ tiêu diệt kẻ phản diện cập nhật 9,5%. Lưu ý, 5% cuối cùng cần phải có thánh chỉ của bệ hạ. Tên xúc sinh nạn lụt ở Giang Nam khiến hàng vạn người thương vong. Tất cả đều là vì tên xúc sinh tham ô công quỹ. Phu nhân, lúc này phu nhân chớ nên tức giận. Trình Dạ, ngươi làm tốt lắm. Ta sẽ đem những cuốn sổ sách gửi tới phủ của Vương Thị Lang. Ông ấy là hình bộ thị lang, tự khắc sẽ biết phải làm thế nào. Rõ.
Điện hạ đêm qua thư phòng bị mất trộm, cuốn sổ sách đã biến mất rồi. Cái gì hơn nữa phía trang trại cũng vừa truyền tin tới. Đám tù binh đã bị cướp đi rồi. Là kẻ nào làm? Thuộc hạ không rõ. Nhưng sáng sớm nay, Tam điện hạ đã vào cung rồi. Tiêu Cảnh Duệ chuẩn bị kiệu, bản cung muốn vào cung. Hôm nay có đại sự gì sao? Phụ hoàng Nhi thần có bản tấu. Nhi thần muốn đàn hạch 3 đại tội của thái tử. Thứ nhất, tự ý giam giữ 37 tù binh của Bắc Cảnh, giam lỏng tại trang viện tư nhân ngoài thành, mưu đồ bất chính. Phụ hoàng Tam đệ đang ngậm máu phun người. Bản Nhi thần chưa từng, bệ hạ thần có nhân chứng. Đêm qua, thuộc hạ của thần tại trang viện số 5 ngoài đã giải cứu 37 tù binh của bộ lạc xã Lam, đồng thời bắt sống một tên thủ lĩnh hộ vệ của Đông Cung. Nhân chứng vật chứng đều có đủ. Giải bọn chúng lên đây. Thái tử giam bọn ta lại, bảo bọn ta giúp hắn giết người mới chịu thả bọn ta đi. Phải, là thái tử hạ lệnh cho Hắc Lang bộ đi thảm sát Đông Xương hầu phủ. Thái tử, ngươi còn gì để nói? Phụ hoàng, đây là vu khống. Chắc chắn có kẻ đã mua chuộc bọn chúng để hãm hại Nhi thần. Điều thứ hai, thái tử tự ý đào mật đạo, từ Đông Cung dẫn thẳng ra ngoài thành, lén lút tích trữ binh khí giáp trụ, vượt xa quy chế. Bệ hạ, thần đã phái người đi điều tra. Mật đạo đó là có thật, bên trong giấu 300 món đao thương, 50 cây cung nỏ. Thái tử, Nhi thần làm vậy chỉ để tự vệ. Những năm gần đây thích khách liên tục xuất hiện, Nhi thần đào địa đạo chỉ là để tìm đường thoát thân. Còn binh khí là dùng để phòng vệ thôi. Thái tử điện hạ, kỵ vệ Trung Cung Định Ngạch chỉ có 200 người, vậy mà binh khí ngài lén lút cất giấu lại đủ để trang bị cho 500 người. Ngài làm vậy là để phòng vệ hay là muốn mưu phản? Điều thứ ba, cũng là tội danh nặng nhất. Thái tử tham ô 80 vạn lượng ngân sách trị thủy Giang Nam, khiến đê điều ở 3 phủ bị vỡ, làm cho hàng vạn bách tính thương vong. Bệ hạ, đây là sổ sách từ trong ngăn bí mật ở thư phòng Đông Cung. Tìm được, ghi chép vô cùng rõ ràng, không sai một ly. $80 vạn lượng, giả, tất cả là giả, cuốn sổ này là giả. Bút tích của Nhi thần là bị kẻ khác giả mạo. Nét chữ quả thực có thể giả mạo. Ấn tín đâu rồi? Cái gì lẽ nào? Ngay cả phê văn ấn giám của hộ bộ cũng là giả sao? Phụ hoàng, ai? Phụ hoàng bắt bản cung phải bế môn tư quá, đợi lệnh định đoạt. Điện hạ, chúng ta vẫn chưa đến bước đường cùng đâu. Chúng ta vẫn còn cơ hội gì nữa chứ? Nhân chứng vật chứng đều ở trong tay họ, bản cung xong đời rồi. Ngươi có hiểu không, xong đời rồi. Điện hạ, chúng ta vẫn còn một chiêu cuối cùng. Cái gì? Bệ hạ là người coi trọng thể diện nhất. Chỉ cần lúc này khui ra một vụ bê bối để che đậy tai tiếng. Có lẽ bệ hạ bê bối sao? Bê bối gì chứ? Đứa trẻ trong bụng Giang Cẩm Thư hoàn toàn không phải của Vệ Uyên. Ngươi nói cái gì? Chúng ta chỉ cần tìm một người đàn ông nhất quyết khẳng định bản thân có tư tình với Giang thị. Bệ hạ vì thể diện, một khi chuyện này ầm ĩ lên, chắc chắn ngài sẽ dìm tất cả mọi chuyện xuống, để ưu tiên xử lý vụ án uế loạn này trước. Đến lúc cục diện hỗn loạn, chúng ta có lẽ sẽ có cơ hội. Đúng vậy. Tìm một gã đàn ông nhất quyết khẳng định. Nhưng biết tìm ai đây? Phía Nam Thành có tên ma cờ bạc tên Lưu Lại Tử, chỉ cần đưa tiền hắn chuyện gì cũng dám nói. Hơn nữa, hắn và người đồng hương trên hộ tịch của Giang thị có vài phần giống nhau. 500 lượng. Chỉ cần bảo ta nói đã ngủ với ả đàn bà đó sao? Đúng vậy. Ngươi còn phải nói cho thật chân thực, phải có cả chi tiết nữa. Ví như eo trái của nàng ta có nốt ruồi son, vai trái có vết thương. Nhưng ta thực sự chưa từng gặp nàng ta bao giờ. Nói cho ngươi biết. Nói thế nào? Hãy nhớ kỹ, ngươi là đồng hương của nàng ta, Thanh Mai Trúc Mã. Trước khi nàng ta vào kinh, ngươi đã tư thông với nàng ta rồi.
Hiểu rồi. Khi nào thì đi làm loạn đây? Sáng sớm mai. Hãy đến Nha Môn Kinh Triệu Doãn đánh chống kêu oan. Thái tử đã bị cấm túc, đang ở Đông Cung chờ phát lạc. Nhưng Tam điện hạ truyền tin tới, nói rằng thái tử rất có thể sẽ muốn liều chết một phen, không phải chứ? Thái tử đã ra nông nỗi này rồi, mà vẫn còn dễ dội được thế sao? Chó cùng rất rộng. Chẳng qua cũng chỉ là hắt nước bẩn, muốn kéo chúng ta xuống nước cùng. Tam hoàng tử nói, thái tử rất có thể sẽ ngụy tạo cho nàng một tên gian phu. Ngụy tạo gian phu sao? Thật hạ lưu. Đúng như dự đoán. Có cần ta giúp nàng giải quyết tên gian phu đó không? Không cần, cứ để hắn tới. Nàng điên rồi sao? Như vậy chẳng phải nàng đang đợi hắn vu oan cho mình sao? Chỉ khi hắn tới, chúng ta mới có cơ hội lật ngược tình thế chứ. Trình Dạ, ngươi đi điều tra xem lai lịch của kẻ tên Lưu Lại Tử kia. Tên đó là một con ma, cơ bản là hắn đang nợ nần chồng chất và có vô số kẻ thù. Rõ. Phế chốt thái tử làm thừa quận vương, sắc phong Tam hoàng tử Tiêu Cảnh Duệ làm thái tử. Không thử. Giang Cẩm Thư, Tô Sảng Nhi, bản cung dù có nát xương tan thịt cũng phải kéo các ngươi theo chôn cùng. Nếu như Lưu Lại Tử thất bại, bản cung sẽ đích thân ra tay. Trình đã tra ra rồi. Kẻ đó tên là Lưu Lại Tử, hắn đang nợ 300 lượng tiền cờ bạc. Mấy hôm trước vừa mới bị tay chân đánh gãy một chiếc xương sườn. Hắn còn người thân nào không? Hắn có một người mẹ già bại liệt nằm liệt giường và một người muội muội đang làm việc ở phường thêu. Nếu ngày mai hắn thực sự đi cáo trạng, vậy chúng ta hãy đi tìm thêm 2 người nữa, mẹ và muội muội của hắn, rồi mời thêm một đại phu đến chữa trị cho mẹ hắn. Ngươi muốn giảng giải đạo lý, lay động bằng tình cảm, dùng tình thân gia đình để khiến hắn đổi lời khai sao? Làm như vậy có phải quá lỗi thời rồi không? Ta là muốn cho bàn dân thiên hạ thấy rõ thái tử vì muốn thoát tội mà ngay cả một bà lão bại liệt và một nữ công phường thêu không chịu buông tha. Hắn còn bức ép con trai của bà ta, ca ca của cô ta đi làm cái chuyện táng tận lương tâm đó. Được thôi. Biết làm sao được. Để đối phó với một kẻ vừa khờ vừa điên, chỉ có thể ra tay thế này. Đúng là một nữ nhân điên rồ. Cái thứ vô dụng bất tài nhà ngươi, sao ngươi lại có thể làm ra cái chuyện táng tận lương tâm này chứ? Lưu Lại Tử nói hắn bị mẹ mắng nên không dám đi nữa. Tên Lưu Lại Tử vô dụng đó. Bản cung còn lại bao nhiêu người? Điện hạ, hiện tại tai mắt khắp nơi. Tam điện hạ, bản cung chỉ hỏi ngươi, chúng ta còn lại bao nhiêu người? Phía ngoài hầu phủ vẫn còn một quân bài ngầm đã gài sẵn 5 năm, chính là Lão Tiền, gã phu xe ở Tây Giác Môn. Ngoài ra còn có một người họ hàng xa ở Ngự Thiện Phòng. Đủ rồi, bảo Lão Tiền làm một việc đi. Phóng hỏa. Phóng hỏa ư? Đốt đông xương sao? Hả? Không cần phải thiêu chết 3 người họ, chỉ cần lửa bốc lên là có thể gây ra hỗn loạn. Một khi đã loạn, người của bổn cung cài cắm ở hầu phủ có thể thừa cơ ra tay. Nhưng đông xương canh phòng cẩn mật, bởi thế mới phải phóng hỏa. Lửa vừa cháy, ai nấy đều lo dập lửa, phòng thủ chắc chắn sẽ lộ sơ hở. Đây là cơ hội cuối cùng rồi. Thất lễ rồi. Giang cô nương, con trai ta đang làm việc ở Đông Cung, ta không thể không nghe theo. Lão Tiền, Trình hộ vệ, đêm hôm thế này mà vẫn bận rộn thế sao? Phu nhân tha mạng là người của Đông Cung ép ta. Bọn họ nói nếu ta không làm, chúng sẽ giết con trai ta. Thái tử bảo ngươi phóng hỏa để làm gì? Thái tử bảo ta phóng hỏa làm ám hiệu. Lửa cháy rồi thì thừa cơ đưa người ngoài vào. Người ngoài sao? Chắc là tàn dư của Hắc Lang bộ.
Con trai ngươi làm gì ở Đông Cung? Chăn ngựa à? Chỉ là một gã nuôi ngựa thôi ạ. Đến thái tử phủ đưa con trai lão ta về đây. Hầu phủ chúng ta cũng đang thiếu một gã phu xe. Rõ. Lần này ta tha mạng cho ngươi, là nể tình ngươi đã đánh xe cho hầu phủ 10 năm qua. Nhưng hầu phủ này, ngươi không thể ở lại được nữa. Tạ ơn phu nhân. Tạ phu nhân. Biểu tiểu thư, phu nhân mời biểu tiểu thư qua đó một chuyến. Có chuyện gì sao? Cữu mẫu cuối cùng cũng muốn đuổi con đi rồi sao? Phu nhân chỉ có mấy lời, muốn đích thân dặn dò tiểu thư. Nguyệt Như, con có biết trong phủ lại vừa bắt được một tên gian tế không? Nguyệt Như không biết. Con không biết thật sao, nhưng con đã vô tình biến thành con dao trong tay kẻ khác. Con, thái tử muốn là hầu phủ sụp đổ, là mạng sống của biểu ca con. Bọn họ đối phó với Giang Cẩm Thư và Tô Sảng Nhi chỉ là đang diễn kịch mà thôi. Còn về việc con đã giúp bọn họ diễn vở kịch gì, ta đã không muốn truy cứu con nữa, điều đó cũng chẳng còn ý nghĩa gì nữa. Mẫu thân con mấy ngày trước có gửi thư tới, nói là đã tìm được nơi gả chồng cho con ở Giang Nam, gia cảnh đối phương thanh liêm trong sạch. 3 ngày sau con hãy thu dọn hành lý lên đường về Giang Nam đi. Cữu mẫu, Nguyệt Như biết sai rồi. Nguyệt Như thực sự biết sai rồi. Con chỉ nghĩ là bọn họ đến để tranh giành biểu ca. Đứng lên đi. Nữ tử trên đời, sao có thể để tầm nhìn bị trói buộc nơi hậu trạch chứ? Sau này hãy sống cho thật tốt. Lão Tiền đã khai ra thái tử muốn phóng hỏa gây náo loạn, thừa cơ để người của tộc Hắc Lang lẻn vào. Vậy thì cứ để bọn họ tới. Ngươi mong bọn họ tới đến thế sao? Có tới mới có thể một mẻ hốt gọn. Điện hạ, lão Tiền mất liên lạc rồi. Cửa ngách phía tây của hầu phủ đã đổi người canh gác, chúng ta không vào được nữa. Vậy thì dùng kế hoạch thứ hai. Làm gì có kế hoạch thứ hai chứ? Bổn cung tự tay viết một bức thư, ngươi đem gửi cho Trát Gáp. Ngươi còn phải mượn tay Hắc Lang bố bảo với chúng rằng bổn cung không cần chúng giết người. Bổn cung chỉ cần chúng xông vào hầu phủ, gây ra động tĩnh, rồi bắt đi một người, bất kỳ nha hoàn nào cũng được. Điều bổn cung muốn là sự thật man tộc Bắc Cảnh tập kích hầu phủ trong đêm. Chuyện này thì có ích gì chứ? Chỉ cần chuyện này xảy ra, bổn cung có thể dâng tấu trước triều đường. Nói man tộc Bắc Cảnh ngông cuồng đến thế, đều là vì Vệ Uyên đang hôn mê, hầu phủ vô chủ. Đến lúc đó, bổn cung sẽ tự mình thỉnh mệnh, tiếp quản quân vụ Bắc Cảnh. Chắc chắn sẽ có cơ hội trở mình. Chỉ cần vài người gây ra chút động tĩnh là được sao? Phải, điện hạ đã nói. Sau khi việc thành, sẽ thả tự do cho tất cả, lại còn ban thưởng bạc trắng 5.000 lượng. Khi nào thì ra tay? Giờ tí đêm mai. Được. Tai mắt ở Nam Thành báo lại, người của thái tử đã gặp gỡ tàn dư Hắc Lang bộ, rất có thể sẽ cưỡng ép xông vào. Bao nhiêu người? Khoảng 15 đến 20 người. Nhưng đều là những kẻ liều mạng. Báo cho Tần phu nhân biết, tối mai sau khi trời tối, tất cả mọi người không được ra khỏi sân viện. Còn nữa, đèn lồng ở đều phải tắt hết đi, thay bằng dây vấp và bẫy dập. Có cần báo quan phủ không? Báo. Nhưng hãy nói với Phùng đại nhân, bảo ông ta hãy chậm lại một khắc, đợi người của Hắc Lang bộ đến đông đủ, rồi hãy ra tay, đóng cửa đánh chó. Tặc tử to gan, dám đêm tối tập kích hầu phủ, bắt lấy chúng cho bản quan. Điện hạ, điện hạ. Điện hạ. Điện hạ, Hắc Lang bộ đã toàn quân bị diệt rồi. Trát Gáp cũng bị bắt sống rồi. Lại thất bại rồi sao? Phùng thượng thư đã tiến cung, e là sắp tấu trình lên bệ hạ rồi. Được lắm. Đã như vậy, đành phải dùng đến chiêu cuối cùng. Điện hạ vẫn còn kế sách gì nữa sao?
Bắt cóc. Mau bắt cóc Giang Cẩm Thư về đây cho ta, không phải giả dạng làm sơn tặc mà là bắt thật sự. Sau khi bắt được, ép Tiêu Cảnh Duệ phải dùng ngôi vị thái tử ra đổi. Điện hạ, xin ngài hãy suy nghĩ kỹ lại. Đây là mưu phản đó. Hơn nữa, Giang Cẩm Thư kia, đối với Tiêu Cảnh Duệ là cũng không quan trọng đến thế đâu. Bản cung đã mưu phản bao nhiêu lần rồi, chẳng tiếc gì thêm một lần này nữa. Đồ đạc chuẩn bị xong chưa? Đã chuẩn bị xong xuôi hết rồi. Thuốc mê, bao tải đều đã ở Thập Lý Ba ngoài thành. Giang Cẩm Thư cứ vào ngày mùng 1 hàng tháng lại ra chùa Bạch Vân ngoài thành dâng hương. Ngày mai chính là ngày mùng 1. Các ngươi hãy ra tay ở rừng trúc sau chùa, tuân mệnh điện hạ, nhưng ngộ nhỡ thất thủ. Sẽ không thất thủ đâu. Trong chùa chỉ có vài tên hộ vệ của Thừa Vương thôi. Trong ngoài có đến 20 người các ngươi, mà lại không bắt nổi một nữ tử sao? Phía chùa Bạch Vân đã được sắp xếp ổn thỏa rồi. Thừa Vương Tam điện hạ giờ ngọ ngày mai cũng sẽ đến đó. Cả trong lẫn ngoài chùa đều sẽ có người của ngài ấy. Nhưng để đề phòng bất trắc, ta vẫn sẽ phái người âm thầm theo sát. Vậy ra thái tử sẽ thực sự tự mình ra tay sao? Hắn bây giờ như thú sập bẫy, chuyện gì cũng dám làm ra cả. Nhưng ta có một ý này. Ý gì cơ? Tương kế tự kế. Cứ để hắn bắt đi. Muội điên rồi sao? Nghe muội nói đã nào. Sau khi hắn bắt muội, chắc chắn sẽ tìm một nơi để nhằm chờ thời cơ thương lượng điều kiện, mà nơi đó rất có thể chính là sào huyệt cuối cùng của hắn Thanh, nơi cất giấu mọi bí mật của hắn. Không được, như vậy quá nguy hiểm. Lỡ như thái tử thực sự hóa điên thì sao? Thế nên mới cần các tỷ muội theo sát mà. Nhưng cũng không được bám quá sát đâu. Đợi hắn đến nơi rồi, chúng ta sẽ một mẻ hốt gọn. Cho dù muội có là cá cẩm lý đi nữa, nhưng chỉ cần xảy ra một sơ suất nhỏ, muội bị bắt đi nấu canh đầu cá thì phải làm sao? Ai bảo muội tin tưởng các tỷ chứ? Với lại, ai bảo các tỷ là tỷ muội cẩm lý của muội cơ chứ? Có điều, muội cũng phải dùng chút mưu mẹo nhỏ mới được. Vận may đến, vận may của chúng ta đến rồi. Vận may mang lại niềm vui và tình thương. Hệ thống, ngươi xem có thể đoạt giải ảnh hậu không đây? Lát nữa nếu có xảy ra chuyện thật, ngươi nhớ phải cứu ta đấy nhé. Giang cô nương, đắc tội rồi lên. Bọn họ quả nhiên đã ra tay rồi. Bám theo, giữ khoảng cách, đừng để bị phát hiện. Chính là nơi này, vừa rồi mới thám thính lính canh, khoảng 30 người, đều là cao thủ. Xông thẳng vào. Không đợi nữa. Khoan đã. Giang cô nương tỉnh rồi. Đây là nơi nào thế? Một tư dinh của bản cung. Đến cả phụ hoàng cũng không hề hay biết. Để cô nương phải tạm thời ở lại đây vài ngày. Ngươi muốn dùng ta để trao đổi thứ gì đây? Dĩ nhiên là ngôi vị thái tử của bản cung rồi. Đầu óc ngươi bị ngốc rồi hả? Ai lại thèm dùng ngôi vị đó để đổi lấy ta chứ? Hơn nữa, lão hoàng đế kia có chịu đồng ý không? Nói nhảm, ta sinh ra đã là thái tử rồi. Ta lấy lại vị trí có gì không đúng chứ? Cái đồ bã đậu này, với cái đầu óc đờ đẫn mụ mị của ngươi, ngươi bị mất ngôi vị thái tử là hoàn toàn đáng đời. Đồ ngu xuẩn. Nếu Tiêu Cảnh Duệ không chịu, bản cung sẽ kéo ngươi cùng xuống địa ngục. Thế nhưng bản cung thực sự muốn xem thử, khi Tiêu Cảnh Duệ đến Loạn Táng lúc chuẩn bị đổi lấy ngươi, mà lại phát hiện chỉ có một bức thư chế giễu hắn, biểu cảm của hắn sẽ trông thế nào nhỉ? Có chuyện gì thế? Ai? Thừa Vương Vương Khôn. Bất kể là ai, còn dám bước tới ta sẽ giết hắn, nghe rõ chưa?
Tiêu Cảnh Minh, mau thả Giang Cẩm Thư ra. Vệ Uyên, ngươi tỉnh rồi sao? Sao có thể như thế được? Thật ngại quá, đã làm ngươi thất vọng rồi. Này, đừng qua đây, ta sẽ giết cô ta thật đấy. Trời đất, không ngờ ta lại có ngày được làm anh hùng cứu mỹ nhân. Đáng giá lắm, thế tử. Ta trở về nhất định sẽ viết riêng cho ngài một thoại bản tuyệt diệu vô song. Tiêu Cảnh Minh, ngươi dám đụng vào nàng một sợi tóc. Có từng nghĩ đến kết cục của mình chưa? Bên ngoài bây giờ toàn là người của hầu phủ. Nhân mã của Thừa Vương Tam điện hạ cũng đang trên đường tới đây. Hôm nay ngươi có mọc cánh cũng khó thoát. Thế thì đã sao? Giết nàng, ngươi chắc sẽ đau thấu tâm can nhỉ? Cái đầu lừa bướng chập mạch nhà ngươi. Mắt nào của ngươi nhìn ra Vệ Uyên là kẻ lụy tình hả? Ngươi cứ việc thử xem, nhưng ta nhắc nhở ngươi, ngăn ngầm giấu độc ở ngự thư phòng. Sáng nay đã bị bệ hạ dọn sạch rồi. Chuyện ngươi muốn vu oan giá họa cho đại hoàng tử, bệ hạ cũng đã biết tất cả rồi. Không thể nào. Bản cung không phải nghịch tử bất hiếu. Thái tử điện hạ, ngài hãy nghĩ lại cho kỹ đi. Dẫu bây giờ ngài có giết ta để hả giận, rồi giành lại ngôi vị thái tử, thì hoàng thượng liệu có còn tin ngài nữa không? Triều thần có phục ngài nữa không? Bản cung đoạt lại những thứ thuộc về bản cung thì có gì sai? Đoạt lại thứ gì chứ? Quyền lực hay là tôn nghiêm? Tất cả đều là của bản cung. Bản cung sinh ra đã là thái tử, dựa vào đâu lại bị hai ả nữ nhân lai lịch bất minh hủy hoại chứ? Cẩm Thư, thế tử, không ngờ võ công của ngài lại cao cường thế. Chiêu vừa rồi của ngài oai phong lẫm liệt quá. Này, Giang Cẩm Thư, hay cho cái đồ lụy tình ngu muội nhà ngươi, ngươi có thôi đi không hả? Là tỷ muội tốt này của ngươi đã cứu ngươi đấy. Hả? Thế ngươi nói xem hiệu quả có tốt không nào? Vừa nãy thái tử chẳng phải đã bị dọa cho giật mình sao? Sau đó khiến hắn lộ ra đầy sơ hở. Cũng thật là làm khó ngươi rồi. Thân thể vừa mới hồi phục, chắc hẳn vẫn còn rất yếu đúng không? Giờ ngươi cảm thấy thế nào rồi? Ngươi đúng là vô lo vô nghĩ thật đấy. Ngộ nhỡ xảy ra chuyện gì ngoài ý muốn thì biết làm sao? Ta mới không sợ đâu. Chúng ta chính là tỷ muội Cẩm Lý mà. Còn có cả ngươi nữa, chúng ta cũng là mối thâm giao vào sinh ra tử rồi. Nhưng mà, cảm ơn ngươi nhé. Không cần đâu, là các vị đã cứu ta, lại vì ta mà chịu khổ lây. Ta tận lực giúp đỡ, cũng là điều nên làm. Không chỉ có thế, còn có cả chuyện ở Miếu Sơn Thần nữa. Thật ra, mỗi lần các vị đến thăm ta, những lời các vị nói ta đều nghe thấy hết. Ta đều nghe thấy hết cả rồi. Giang cô nương, Tô cô nương, các vị rốt cuộc là ai? Vì sao lại biết nhiều bí mật của thái tử đến vậy? Lại dường như đối với chuyện của ta cũng đều nắm rõ như lòng bàn tay. Tiêu rồi, hệ thống ơi, cứu mạng. Trong kịch bản không có viết đoạn này, các ngươi tự cầu phúc cho mình đi thôi. Đúng rồi, Giang cô nương, còn cả chuyện 1 vạn lượng vàng kia nữa. Ta lại ngất rồi. Quả nhiên là cạm bẫy. Vệ Uyên và Giang Cẩm Thư nói đúng rồi, bản vương đã trở thành tấm bình phong của bọn họ. Có điều, bản vương cũng không mang theo ấn tỷ của thái tử. Thế là hòa rồi. Vệ Uyên vừa tỉnh lại, bàn cờ này cũng coi như đã sống lại rồi. Phóng hỏa, câu kết ngoại tộc, bắt cóc, mưu sát quân vương. Tên thái tử này, Cảnh Minh, ngươi thật khiến trẫm quá thất vọng. Phụ hoàng bớt giận.
soạn chỉ dụ đi. Hoàng huynh tội chứng rành rành, phụ hoàng đã ban chỉ phế truất, nay đã bị giam lỏng ở Tông Nhân phủ. Bè lũ vây cánh của hắn đều sẽ bị nghiêm trị theo pháp luật, lần này đều nhờ có thế tử và hai vị cô nương. Chỉ tiếc là thế tử lại một lần nữa hôn mê sâu. Nhưng thế này cũng là vạn hạnh trong bất hạnh rồi. Tin chắc rằng ngài ấy sẽ sớm tỉnh lại thôi. Tần phu nhân, bà không cần quá lo lắng đâu. Thái y chẳng phải đã nói rồi sao? Ngài ấy chỉ là ngủ hơi sâu một chút, không có gì đáng ngại cả. Chắc là vì vừa mới tỉnh lại phải trải qua biến cố lớn thế này nên mới mệt lả đi thôi. Tạ ơn Thừa Vương Tam điện hạ. À không, tạ ơn Thái tử điện hạ, lão thân không sao. Thái tử điện hạ mưu tính sâu xa, hầu phủ chúng ta chỉ là thuận theo thời thế mà làm. Chỉ là làm khổ thế tử quá, và cả hai vị cô nương nữa. Vừa mới thấu rõ cứu mạng của hai vị cô nương, giờ lại phải đợi ngài ấy tỉnh dậy mới có thể thực hiện lời hứa. Rất mong hai vị cô nương có thể lưu lại phủ thêm ít ngày. Phu nhân nói quá lời rồi, phải là chúng ta làm phiền mới đúng. Giờ thì đại sự cuối cùng cũng đã kết thúc rồi, đây chẳng phải là chuyện tốt sao? Đã kết thúc thật rồi sao? Nhưng sao ta cứ cảm thấy hình như mọi chuyện chỉ vừa mới bắt đầu. Ta cũng nghĩ vậy. Thái tử tuy đã bị trừ khử, nhưng tàn đảng vẫn chưa thể dẹp sạch. Nhị vị là nhân chứng quan trọng của thế tử, lại là ân nhân cứu mạng. Nếu nhị vị không chê, bản vương có một trạch viện để không có thể tặng cho hai vị cô nương. Nhiệm vụ hoàn thành, phần thưởng là một tòa trạch viện tại kinh thành, thưởng thêm 9.000 lượng hoàng kim. Hệ thống, ngươi làm ăn chẳng đàng hoàng gì cả, đã bảo là một vạn lượng cơ mà. Thế đây là việc chúng ta đã chịu muôn vàn khổ cực, liều cả mạng sống mới hoàn thành được. Tính đi tính lại cũng chẳng rõ ràng gì cả. Hai. Thứ ngươi cần, ta mang tới rồi đây. Bản cung sẽ đợi các ngươi dưới địa ngục. Ngũ. Nhị ca, quậy phá thế đủ rồi đấy. Đến lúc lo việc chính rồi.